Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Cậu đã thấy đủ chưa? Cậu có muốn nhìn kỹ hơn không? Thôi đi, nói nghe xem. Sao cậu tới trễ vậy? Đó không phải là vì tôi phải làm thêm giờ sao? Tôi chỉ đến trễ có 1 phút. 1 phút là một phát rồi đấy, vẫn còn kiếm cớ. Lần này tôi sẽ trừ cậu thêm 1.000 nữa. Không vấn đề chứ? Chu Tổng, mỗi lần đến 4 đều trừ 1.000. Không phải quá nhiều sao? Tôi là chủ, tôi có quyền. Nếu cậu giỏi thì làm ông chủ đi. Cô đừng bắt nạt người khác. Tôi thích bắt nạt cậu đó. Chu Lily, cô nghĩ tôi dễ bắt nạt phải không? Được, để xem lần sau cô còn dám làm vậy không. Cậu định làm gì, đồ bi ổi? Ta thực sự đã xuyên không sao, còn trở thành nhiếp chính vương của Đại Chu. Quyền lực tối cao, hơn cả trên vạn người của đất nước này. Ngay cả đến hoàng thượng cũng phải gọi ta là hoàng thúc. Cuối cùng ta cũng có thể làm bất cứ điều gì ta muốn với niềm tự hào. Vương gia, cuối cùng thì ngài cũng tỉnh. Nô tỳ tưởng người ngã ngựa không tỉnh được. Hỗn xược, bản vương là anh hùng của đất nước, sao có thể dễ dàng chết như vậy? Nô tỳ đáng chết. Xin vương gia xử tội, người đứng lên đi. Sao hoàng thượng vẫn chưa đến gặp ta? Bẩm vương gia, bệ hạ chưa bao giờ đến. Vậy thì bệ hạ có lẽ sẽ không đến. Không, cô ấy sẽ đến. Bề ngoài cô ấy tôn trọng bản vương, thực ra lại xem ta như cái gai bên cạnh. Biết ta có chuyện, chắc chắn sẽ đến để tìm hiểu. Bệ hạ giá đáo. Vương gia đoán việc như thần. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Chấm nghe nói hoàng thúc ngã ngựa bị thương, chấm đã rất lo lắng. Ngài lập tức rời cung để viếng thăm. Chu Lily, quả nhiên là cô. Kiếp trước cô là sếp, ta là cấp dưới của cô. Cô bóc lột ta mỗi ngày và trừ lương ra. Kiếp này để xem ta xử lý cô thế nào. Xuất cung sớm như vậy để đi tìm những đại thần muốn hạ bệ bản vương sao? Chỉ cần biết bản vương sẽ chết, cô sẽ đến vương phủ ngay lập tức, chặt bản vương thành từng mảnh, nghiền xương bà giải cho, có phải không? Hoàng thúc bình tĩnh đi. Chấm biết mình sai rồi. Xin hoàng thúc trừng phạt. Đánh đòn nhiều quá không vui đâu. Quay mông lại. Ta có yêu cầu đứng lên không? Quỳ xuống. Nhiếp chính vương, dù sao cũng là bệ hạ, sao người dám làm vậy? Ta đang nói chuyện. Ngươi dám xen vào sao? Đừng tưởng ta không biết. Lý do bệ hạ muốn loại ta là vì ngươi suốt ngày nói xấu ta trước mặt bệ hạ. Hoạn quan nắm quyền, ngươi có muốn bị Chu Di Cửu tộc không? Nô tỳ không dám, xin vương gia tha mà cho cô ấy. Chấm, quỳ. Làm vậy mới đúng. Chấm biết mình sai rồi. Hoàng thúc còn muốn gì nữa? Vậy thì bệ hạ nghĩ ta muốn làm gì? Ta trung thành với bệ hạ. Chuyện trong triều không đơn giản như bệ hạ nghĩ đâu. Không phải thứ bệ hạ có thể xử lý. Hãy để bản vương xử lý cho. Bản vương luôn hào phóng. Lần này tha cho bệ hạ. Nhưng nếu có lần sau, ta không thể đảm bảo những gì ta sẽ làm với bệ hạ.
Cảm ơn Hoàng thúc đã thông cảm. Chấm sẽ cảnh giác. Quay về đi. Nói với Thái hậu, ta sẽ tìm cô ấy trước buổi chiều ngày mai. Đừng quên yêu cầu cô ấy nói điều gì đó chu đáo và ân cần. Được. Thật là một cô bé đáng thương. Yên tâm, Hoàng thúc sẽ yêu thương cháu chu đáo. Ôi, Nhiếp Chính Vương đến rồi. Đều là phi tần của cố hoàng đế, sao lại ngang ngược như vậy? Mau cút hết ra. Cỗ xe của ta rộng và êm ái. Con đường lên triều vắng vẻ và cô đơn. Mong Thái hậu sẽ đồng hành cùng ta. Nhiếp Chính, ngươi không nghĩ mình đã đi quá xa sao? Quá đáng, gần đây cô chạy khắp nơi tìm cách loại bỏ bản vương. Lẽ nào không quá đáng sao? Sao người biết? Bản vương đoán vậy. Ta không ngờ cô lại nhận luôn. Lẽ nào lại muốn gây rắc rối cho ngai vàng của con gái mình? Ngươi muốn làm gì? Muốn gì ư? Bản vương muốn cô diễn một vở kịch với bản vương, để các đại thần trong triều đình nghĩ rằng cô đã trở thành người của bản vương. Ngươi, sao vậy? Cô không đồng ý, vậy ta sẽ làm cho cô nguyện ý. Cô sẽ là người phụ nữ của ta. Ta hứa với ngươi. Thái hậu anh minh. Vậy thì hãy chuẩn bị nhé. Đi với bản vương lên thượng triều. Vẫn chưa thành công. Trương Tề thực sự đã để hắn thoát chết đêm qua. Không sao, lần này thất bại. Thế thì lập mưu ở trên triều đình. Hãy loại bỏ hắn một cách đường hoàng. Thái hậu, lẽ nào cô ấy biết chúng ta ra tay với chính vương, nên đến để giúp. Hạ quan bái kiến Thái hậu. Không biết Thái hậu đến, có thể giúp ta một tay không? Hạ quan bái kiến Thái hậu. Không biết Thái hậu đến, có thể giúp ta một tay không? Sao ngươi muốn ai ra giúp ngươi? Tất nhiên, để loại bỏ Nhiếp Chính, trả lại sức mạnh cho bệ hạ. Nhiếp Chính, dựa vào ngươi sao? Cũng muốn loại bỏ bản vương. Trương Tề to gan, ngươi có biết tội dám cưỡi lên kiệu của Thái hậu không? Nếu việc này được xem là trọng tội, vậy cái này thì sao? Ngươi ngang nhiên quấy rối Thái hậu, quấy rối hậu cung. Ta sẽ đấu với ngươi. Làm loạn trước triều. Nhiếp Chính định tạo phản sao? Thái hậu đã đặc biệt chuẩn bị một chiếc kiệu để đưa bản vương vào triều. Nhưng ngươi lại gây rối, làm bẩn danh dự của hoàng gia. Thừa tướng cho rằng không nên đánh sao? Vô lý. Tận mắt ta nhìn thấy. Ồ, vậy sao? Vậy hãy hỏi Thái hậu, bản vương có nói sai gì không? Thái hậu đừng sợ, ta là em trai của cố hoàng đế, cũng là thừa tướng. Ngoài ra còn có 3.000 binh. Thái hậu, bây giờ người có thể nói với hắn, bản vương có nói gì sai không? Đừng quên, bản vương vẫn còn 300.000 binh sĩ tinh nhuệ. Nhiếp Chính, hắn. Nhiếp Chính, hắn. Không sai. Vì không sai, thế thì ngươi phải bị trừng phạt. Trương Tề, bản vương đánh ngươi chỉ để nhắc nhở ngươi. Phận làm cầu nô tài thì hãy hành xử như một nô tài. Đừng tưởng ngươi nghĩ gì bản vương không biết. Thái hậu thân thể bất an, bản vương sẽ dìu Thái hậu vào triều. Thừa tướng, ngài để hắn muốn làm gì cũng được sao?
Ngươi đã chuẩn bị tất cả mọi thứ mà ta đã yêu cầu chưa? Sẵn sàng rồi. Tốt. Đợi xong buổi chiều, liên hệ thêm đại thần để cùng phát động tấn công. Ta không tin không loại được hắn. Bệ hạ, ngân khố trống rỗng. Quân linh biên phong đã nửa năm chưa được nhận lương. Thâm hụt hiện tại ít nhất là 1 triệu lượng. Nếu cứ tiếp tục thì hậu quả sẽ rất thảm khốc. Sao kho bạc lại trống rỗng như vậy? Nhiếp chính phụ trách việc này. Chắc hẳn phải có lý do cay đắng nào đó cho việc này. Hoàng thúc, tiên hoàng lệnh cho ngươi làm nhiếp chính. Ngân khố năm này qua năm khác trống. Ngươi không có gì để nói cả sao? Ai ra cũng nghĩ như vậy. Ngân khố đã trống rỗng từ trước. Nếu không giải quyết kịp thời, ta sợ nó sẽ làm tổn hại đến sự anh minh của nhiếp chính. Lời thái hậu nói rất phải. Thần đề xuất thành lập thêm, bổ nhiệm thêm trợ lý. Lời thái hậu nói rất phải. Thần đề xuất bổ nhiệm thêm trợ lý cho việc này. Bản vương còn tưởng là gì? Hóa ra là ép bản vương thoái vị. Tốt. Bản vương sẵn sàng nhường cho người anh minh, nhưng là ai mới được? Bản vương để Chu Biêu ngươi làm nhé. Ngươi chỉ là phế vật, ngươi có thể giải quyết được không? Hay ta nên để cho ngươi làm? Ngươi và các ngươi có làm được không? Ngươi. Hay là ngươi? Vì không ai trong số các người có thể, thì đừng có nghĩ tới cái ghế dưới mông bản vương nữa. Không ai trong số các người xứng đáng với điều đó. Khoản quân lương này cuối cùng cũng phải được giải quyết. Hoàng thúc phụ trách việc này, nên cần có giải pháp cho việc này. Chỉ vài triệu lượng. Ta sẽ có giải pháp trong 15 phút nữa. Nhiếp chính vương muốn tăng thuế sao? Làm vậy là không quan tâm đến người dân. Ngươi không thể nghĩ ra cách trong vòng 15 phút, phải không? Ngươi không cần lo lắng. Nếu bản vương có thể làm được, ngươi sẽ làm gì? Nếu nhiếp chính có thể làm được, hạ quan thuộc quyền quản lý của nhiếp chính. Nhưng nếu ngươi không thể làm được, nhiếp chính sẽ làm gì? Nếu ta không thể làm được, bản vương giao mạng cho ngươi. Nhiếp chính nói thật chứ? Tất nhiên là thật. Nếu ngươi nhờ đến giúp đỡ, đó là tội lừa dối hoàng đế. Hoàng thúc vẫn cần phải cẩn thận. Sẽ thật tuyệt nếu ta có thể tận dụng cơ hội để loại bỏ đại gian thần này. Bản vương giữ lời hứa của mình. 1/4 giờ. Chỉ thêm một hơi thở là coi như bản vương thua. Tốt, ta có thể đặt cược chống lại nhiếp chính. Cũng là niềm vinh dự của hạ quan. Nhiếp chính, hãy nói giải pháp của ngươi đi. Giải pháp của bản vương là giết ai đó. Giết ai? Giết ngươi. Ngươi giết mệnh quan triều đình. Ngươi định làm phản à? Nhiếp chính, giết đại thần của ta ngay trước mặt mọi người. Trong mắt ngươi còn coi ta là hoàng đế không? Ngươi còn có sự uy nghiêm của hoàng tộc Chu vĩ đại của ta sao? Đại công thần sao? Ông ta đã phụ trách hộ bộ được 10 năm. Ngân khố năm nào cũng thâm hụt. Và ông ta sở hữu hàng trăm biệt phủ, hàng vạn cánh đồng màu mỡ. Con cái trong gia đình đều đi du học bên Mỹ. Dám hỏi bệ hạ, lương hàng tháng của ông ta chỉ 100 lượng, tiền đâu ra? Ông ta xứng đáng là đại công thần trong triều sao? Cho dù Thẩm Trúc tham nhũng là có thật, cho dù có giết hắn, 1 triệu lượng cũng không lấy được. Không sai. Nhiếp chính vương, vì người đã giết người, vậy hoàn thành việc đặt cược. Người đâu, tiễn nhiếp chính lên đường cùng Thẩm đại nhân. Khoan đã. Ai nói ta thua? Ngươi chưa huy động đủ tiền. Vậy giết tiếp. 1 tên không đủ thì 2 tên. Giết tất cả các ngươi. Ai không phục đều giết. Bản vương không tin chỗ ngồi của các ngươi đều sạch sẽ. Ngươi, nhiếp chính vương, xin đừng, ta chưa từng tham nhũng. Ngươi, hạ quan cũng vậy. Hay là ngươi? Hạ quan cũng chưa tham nhũng. Bệ hạ cứu mạng. Nhiếp chính, hắn điên rồi. Nhiếp chính vương, xin hãy nghĩ biện pháp khác. Vì bệ hạ đã lên tiếng, vậy bản vương sẽ tìm giải pháp khác. Các người hãy quyên góp. Trong ngày hôm nay, nếu không thể thu về được 1 triệu lượng, ngươi, tất cả đều phải chết. Ta góp 100.000, ta quyên góp 300.000 lượng, ta cũng vậy.
Trương Tề, ngươi không phải là đại gian thần sao? Hồ lô của ngươi bán thuốc gì vậy? 1 triệu lạng bạc đây. Bệ hạ nên thưởng cho bản vương thế nào? Nhiếp chính là người có quyền lực, còn cần ta phải thưởng sao? Ai nói ta không cần thưởng? Cô không phải là phần thưởng lớn nhất sao? Đây là đại điện, xin nhiếp chính hãy tự trọng. Bản vương biết đây là đại điện, làm những việc bên trong đại điện sẽ thú vị hơn nhiều. Ngươi muốn chiếc ghế đó, ta sẽ cho ngươi. Cái ghế đó đau bông lắm rồi. Ta không quan tâm đến ghế đó, ta thích ngồi ghế hỏa phát hơn. Đi, thay y phục. Bản vương dẫn đi siêu thị. Hãy coi đó như một phần thưởng cho bản vương. Có vô số người trên đường muốn giết ngươi. Bây giờ ra ngoài, không sợ mất mạng sao? Người tốt không sống lâu, thảm họa ngàn năm. Hơn nữa lại là đại gian thần như ta. Yên tâm, ta không thể chết. Ồ, đúng rồi, mặc thứ gì đó đẹp chút. Như vậy, khi cô khoác tay bản vương đi chơi, sẽ không làm ta xấu hổ. Trương Tề, một ngày nào đó, ta sẽ giết người. Chẳng phải bản vương đã nói với cô rồi sao? Cô không hiểu à? Ta có thể mặc bất cứ thứ gì ta muốn. Nếu có thể, hãy giết ta đi. Vương gia, có chuyện rồi. Nói, báo cáo gửi về. Theo điều tra, Cố Hoàng đế có di truyền đang nằm trong tay học giả Khổng Thành Phong. Nội dung chủ yếu là nếu vương gia không nghe lời, bất cứ ai cũng có thể dùng binh mã giết không tha. Cô có biết sắc lệnh này không? Nếu biết, sao ta có thể để ngươi độc đoán như vậy cho đến bây giờ? Còn nữa, thừa tướng đã biết về chuyện này rồi, và ông ta đã tập hợp mọi người lại, đến học viện Tây Sơn. Đại gian thần, có vẻ như ta không cần phải hành động. Ngươi tiêu rồi. Phu tử, ngài là nhà nho vĩ đại của thời đại chúng ta, người quyền lực trong thiên hạ. Hắn là một tiểu tử kiêu ngạo độc đoán, gây rối triều cương. Người này không diệt, đại chu ta sẽ diệt vong. Vì vậy, ta xin phu tử giao lại mật dụ của Cố Hoàng đế cho thừa tướng, cho thế giới một tương lai tươi sáng. Đúng vậy, phu tử, thừa tướng là người hoàng thất, chỉ có thừa tướng mới có thể cứu thiên hạ. Phu tử, hãy lấy ra đi. Lấy ra đi, lấy ra đi. Nhiếp chính vương đi ngược xu hướng. Chúng ta nên có lòng nhân ái, giơ bắt và giết hắn. Lão phu sợ là khi thừa tướng lên nắm quyền, sẽ có nhiếp chính thứ hai. Phu tử yên tâm, ta thề với trời, sẽ không làm công tử thất vọng. Tốt, thừa tướng hãy đi cùng lão phu. Khoan đã. Bản vương là đại thần do tiên hoàng bổ nhiệm. Sắc lệnh của tiên hoàng, ngoại trừ bản vương, đừng ai động vào. Nếu không thì giết không tiếc. Ta đã mang theo 3.000 bộ binh. Ngươi dám hét vào mặt ta sao? Hôm nay ta phải có sắc lệnh. Bất cứ ai cản đường ta sẽ chết. Bất cứ ai cản đường ta sẽ chết. Hai vị thống trị thiên hạ, lão phu không đủ khả năng để xúc phạm bất cứ ai. Hôm nay ai dám tước sắc lệnh này đi, lão phu và 300 học viên trong học viện này thà chết chứ không đầu hàng. Không giao, tuyệt đối không giao. Lão phu cũng không muốn đồng quy vô tận. Có điều, ta có một câu hỏi. Câu trả lời của ai có thể động đến trái tim lão phu, ta sẽ đưa sắc lệnh cho người đó. Người này có học trò khắp thiên hạ, không dễ xúc phạm. Thôi thì cứ nghe theo ông ta. Trương Tề chỉ là tên ăn nói thô tục. Ta không tin lại thua hắn. Được, vậy phiền phu tử an bài. Nhiếp chính, người có dám đặt cược với sự thật không? Có gì không dám. Mời phu tử. Vương gia, không nên. Thừa tướng kiến thức vững chắc. Bản vương 5 tuổi hết tè rầm, có tài. Bản vương không khoe khoang với ngươi. Về mặt kiến thức thì mời hắn cũng không bằng ta. Được, lão phu sẽ đặt câu hỏi. Ta muốn xem ngươi làm mình xấu hổ đến thế nào.
Lão Phù cũng sắp chết. Ta muốn để lại cho đời một vài lời khôn ngoan và tử tế, truyền cảm hứng cho thế hệ sinh viên tương lai. Biết đâu tên ta lại ghi danh sử sách. Nhưng ta vẫn không hiểu được vài điểm. Xin hai vị vương gia giúp một tay. Trương Tề, quan phản bội bị mọi người trừng phạt. Lấy gì để tham gia tranh tài? Chỉ cần lấy được chỉ dụ, ta sẽ ban hành sắc lệnh ngay lập tức, tập hợp binh mã khắp thiên hạ. Thừa tướng là thành viên hoàng gia, vậy mời vương gia nói trước, làm cho sự thật trong thiên hạ sáng tỏ. Ta có vài lời tâm huyết gửi đến học sinh trên toàn thiên hạ. Chính là vậy, xin nhờ phu tử xem cho. Gia đình giàu không cần mua đất màu mỡ, trong sách có ngàn cây chuông, không cần gà vào nhà lầu cao sang. Cuốn sách có ngôi nhà vàng riêng. Đừng ghét bà mỗi khi lấy vợ, có vẻ đẹp trong cuốn sách. Ra đời sợ gì gái không theo. Trong sách cũng có nhiều xe và ngựa. Tham vọng của một người nam nhân. Đọc ngũ kinh trước cửa sổ. Thừa tướng xứng đáng là người chính nghĩa cao quý. Những lời này của thừa tướng xứng đáng lưu danh thiên cổ, là nguồn cảm hứng cho học sinh thế hệ tương lai. Thật sự triết lý. Lão Phu bái phục. Thừa tướng thực sự là thiên hạ vô địch, mạnh hơn gấp vạn lần một số quái vật. Hoàng bá giấu mặt quá. Thật không ngờ lại có tài năng như vậy. Có vẻ như Trương Tề không là gì cả. Nếu đã như vậy, phu tử, ngài có nên giao mật dụ cho ta không? Vì ta đã nói trước đó, lão phu tất nhiên sẽ giao cho ngài. Khoan đã, bản vương vẫn chưa lên tiếng, còn chưa biết ai thắng ai thua. Lời nói của thừa tướng chói tai đến mức lão phu cảm thấy choáng ngợp. Ta không tin ai có thể vượt qua được nó. Nên Nhiếp Chính Vương không cần phải nói thêm nữa. Đúng vậy, miệng chó sao mọc ngà voi được. Người không nghe gì sao? Giờ người có nói cũng không ai nghe. Đúng vậy, chỉ làm bẩn tai chúng ta. Người gọi thứ rác rưởi này là một kiệt tác sao? Ngươi chưa bao giờ đọc sách à? Đây là tranh luận. Phu tử cũng đã nói rồi, lời của hiền nhân sao lại không xứng. Nhiếp Chính, xin đừng gây rắc rối nữa. Đây là học viện, ta sẽ không tha thứ cho bất kỳ ai ngông cuồng. Ta tưởng người rất có văn hóa. Bề ngoài, ngươi đọc sách hiền triết, nhưng kiến thức chui hết vào bụng chó rồi sao? Nhiếp Chính, hãy cẩn thận lời nói. Cẩn thận, những lời đó là sao? Người học vì vinh quang và giàu có, vì địa vị cao. Những lời nói sặc mùi tiện như vậy xứng với học viện Tây Sơn này sao? Nếu ta là người, ta sẽ đập đầu vào tường mà chết. Nhiếp Chính Vương nói có lý, nhưng đây là cuộc thi, cần phân biệt cao thấp. Lời nói của thừa tướng là sai lệch, nhưng nó cũng là một kiệt tác. Vì vậy, Nhiếp Chính Vương, ngươi thua rồi. Sao có thể thế được? Ta còn chưa viết. Giờ ta sẽ viết. Nào, sao lại là ta? Đừng di chuyển. Ngươi còn không biết chữ. Ngươi muốn ta giúp thế nào? Vậy nếu ta làm được, bệ hạ sẽ thưởng gì? Trước hết, ngươi đến sống qua ngày hôm nay. Đặt tấm lòng cho trời và đất, lo cho cuộc sống của người dân. Tiếp tục việc học tập các thánh nhân, vì một đất nước hòa bình thịnh vượng. Đây chính là hoài bão mà tất cả các người, sinh viên nên có. Thay vì những tên khốn đó, một kẻ phản diện tìm kiếm lợi nhuận. Đúng là thánh nhân, sao giờ mới xuất hiện? Thật là những câu nói vô song. Đáng tiếc 4 câu có thể lưu danh thiên cổ này đều phát ra từ miệng ngươi, một tên phản bội. Thật là buồn biết bao. Mật dụ của tiên hoàng ở đây, cầm lấy đi. Có phải phản bội không? Lịch sự sẽ quyết định. Phu tử, hãy ở học viện này mà chờ xem. Lão Phu đã không bảo vệ tốt sắc lệnh bí mật của tiên hoàng. Thật là xấu hổ với tiên hoàng. Ta chỉ có thể nhìn ngươi trong địa ngục. Nếu ngươi tiếp tục bất đạo, lão Phu có thành ma cũng không tha cho ngươi.
Phu tử, buộc nhà nho vĩ đại đương thời phải chết. Từ nay mọi người trên thiên hạ sẽ cùng ngươi chiến đấu cho đến chết. Vì đại gian thần ngươi. Khi họ biết câu nói này, học giả trong thiên hạ sẽ không đòi giết ta. Họ còn muốn trở thành con chó của ta. Thái hậu, lại không thành công. Ngươi lại để tên loạn thần này trốn thoát lần nữa. Lẽ nào cứ để hắn lấy đi đất nước này sao? Thái hậu đừng lo, ta có một kế hoạch dự phòng. Nói đi. Cô con gái nhỏ Hàn gia rất giỏi võ thuật. Cô ta và Trương Tề có mối hận thù vì hắn đã giết cha cô ấy. Phụ nữ này chắc chắn dùng được. Phái đến sát thủ, còn không thể thành công. Trương Tề tham tiền và mê gái, hắn sẽ không từ chối nữ nhân dâng đến miệng. Yên tâm, cô ấy là mỹ nhân trong mỹ nhân. Cởi quần áo ra, hoặc giết ta đi. Đừng ảo tưởng. Hoặc nắm lấy tay ta, hoặc là bản vương sẽ ra lệnh chiếm lấy đế chế nhà Chu của cô ngay bây giờ. Ngươi, các vị phụ lão, cha tiểu nữ qua đời thương tâm, không thể chôn cất. Cầu xin mọi người thương xót, xin các vị 100 lạng bạc để mai táng. Vị công tử này, xin hãy giúp đỡ tiểu nữ. Tiểu nữ sẵn sàng làm trâu ngựa để đền ơn. Buông tay ra, nếu không bản vương sẽ chặt tay cô xuống. Cô ấy đã khổ lắm rồi, sao ngươi còn tàn nhẫn vậy? Cô nương này vẻ đẹp dao kéo, có tiền đi thẩm mỹ viện, mà không có tiền để chôn cất cha mình sao? Dù có vậy cũng đâu đến lượt ta. Tiểu nữ không hiểu công tử đang nói gì. Nếu không cứu thì thôi, sao phải nặng lời vậy? Ồ, vậy để ta nói cho cô biết. Cô bán mình để làm lợi cho người khác, hay là xuống địa ngục đi, đại gian thần. Xuống địa ngục đi, đại gian thần. Vương gia. Tại sao? Trương Tề, ngươi cuối cùng đã chết. Ngươi cũng có ngày hôm nay. Vài ngày trước, ngươi đã giết cha ta, giết cả gia đình ta. Gia đình ta đã tàn nát. Ta không ngờ ngươi lại là nhiếp chính. Ngươi có nghĩ mình sẽ chết dưới tay một phụ nữ, Hàn Băng Tuyết, con gái cựu thượng thư bộ hộ? Ngươi biết ta, Hàn tiểu thư đẹp như vậy, vẻ đẹp dao kéo, sao ta không nhớ được? Ngươi, sao ngươi có thể? Ta dám đi bộ trên đường. Ta phải chuẩn bị chứ. Cô không được phép vào thành. Nói đi, ai đứng sau cô? Thái hậu, thừa tướng, hay là nữ hoàng đế? Trả thù cho cả gia đình, sao cần phải nhờ người khác? Miệng đàn ông không giỏi cong lên, nhưng miệng của phụ nữ không nhất thiết phải vậy. Cô phẫu thuật cong môi ở đâu vậy? Bản vương sẽ phải xem xét cô cẩn thận trong một thời gian nữa. Mang đi, đưa cô ta đến phủ vương gia. Tìm hiểu được gì chưa? Bẩm vương gia đã sử dụng hết mọi phương pháp tra tấn, vẫn không nói. Không ngờ cô ta lại cứng rắn đến vậy. Thuộc hạ chỉ biết được cô ta từ ngoài thành vào, đầu tiên là trốn ở Bạch Hoa Lâu. Hay là thuộc hạ dẫn người đến đó? Bạch Hoa Lâu chắc là giống Trần Di Hưng. Kiếp này ta không thể bỏ lỡ được. Đừng vội, chờ ta. Đi giải trí đã. Vương gia muốn đến Bạch Hoa Lâu giải trí sao? Hai vị quan khách đi cùng sao? Bà sẽ đi set up ngay cô nương cho hai vị. Không cần đâu. Gọi cho ta Hoa Khôi tốt nhất ở đây. Muốn gặp Hoa Khôi phải có tiền. Tô gan. Đủ chưa? Có ngay. Số tiền này dành cho nô gia. Còn không đi? Đi ngay đây, đi ngay đây. Ngươi là ai mà dám cướp của ta? Hỗn xược. Bản vương. À, thiếu gia ta tiêu tiền. Phải xin ý kiến người sao? Tiểu tử, bổn công tử có rất nhiều bạc. Người có dám so với ta không? Wow, chỗ này ít cũng 3.000 lượng, thật lắm tiền. Đúng là sức mạnh của nam nhân. Chu công tử, đúng thật là giàu có. Một tên có tâm hồn xấu xí như người, sao có thể so sánh được? Hãy đi vác cho ta một ngọn núi vàng. Ngươi đang khoe khoang gì vậy? Thật nực cười. Thật là tự đại, dám thách thức Chu công tử. Không biết lượng sức, đợi mà xem. Chu công tử sẽ tát vào mặt hắn thôi. Nếu ngươi thực sự có thể mang đến núi vàng, ta có thể liếm giày của ngươi. Kim Sơn đến.
thực sự có một ngọn núi vàng toàn là vàng thật. Ta muốn làm nữ nhân của hắn. Tiếc ta lại là nam nhân. Vị công tử này, ta phát hiện ra, ngươi thực sự là nam thần của ta. Tất cả cô gái ở Bạch Hoa Lâu Đề là của ngươi. Đừng nghĩ có tiền thì muốn làm gì cũng được. Trước sức mạnh tuyệt đối, ngươi chỉ là một con lợn béo chờ bị làm thịt. Lên. Chu công tử, ta cũng nhận ra, ngươi là nam thần của ta. Tất cả các cô gái hàng đầu ở Bạch Hoa Lâu, ta sẽ sắp xếp cho ngươi tối nay. Ngươi muốn cứng rắn với bổn công tử phải không? Được. Đi, trong 1/4 giờ, hãy dẫn người lấp đầy Bạch Hoa Lâu này cho ta. Đừng sợ lè lưỡi khi nói những lời lớn. Đòi lấp đầy cả Bạch Hoa Lâu. Tại sao ngươi không nói lấp đầy cả con phố? Không ổn rồi công tử, bên ngoài đây áp người. Họ đang tiến đến đây. Ngươi là ai? Ngươi không xứng đáng được biết. Tránh xa, chuẩn biêu. Ngươi muốn làm gì? Bố ta là Chu Tài. Bộ lễ nghi Chu Tài, ngươi chết rồi. Ngươi là đứa con bất hiếu của Chu Tài. Hãy đi và yêu cầu bố ngươi đến và xin lỗi. Nếu không, ta sẽ để cả Chu gia nhà ngươi ngay ngày mai làm thái giám. Ngươi đừng có tự đắc. Đợi tao đấy. Đến con nhà quan cũng dám đánh. Không muốn sống sao? Một công tử nhà giàu cũng dám động đến con nhà quan. Đợi chết không có chỗ chôn. Công tử, ta sẽ đi gọi Hoa Khôi ngay. Đi nhanh. Lại trời đất, hy vọng đừng động đến ai, hy vọng đừng xảy ra chuyện gì. Đến rồi đây, đến rồi. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Thật là một quý cô Hoa Khôi xinh đẹp. Tốt hơn với tưởng tượng của ta. Bà chủ, tìm phòng VIP có bồn tắm và ghế tình yêu cho bổn công tử. Bổn công tử muốn dạy Hoa Khôi đánh vần. Hãy vui vẻ nhé. Công tử hãy tự trọng. Nô gia có quy tắc. Muốn nô gia tiếp, phải sáng tác một bài thơ chinh phục nô gia. Nếu không nô gia thả chết không tuân. Đúng, Liêu cô nương có một quy tắc. Nếu không làm được thơ, đừng lãng phí thời gian của Liêu cô nương. Nhanh về đi. Bổn công tử thậm chí còn không tuân quy tắc của hoàng cung. Đừng nói là quy tắc của Hoa Khôi. Đi, cho ta thấy kỹ năng đàn ca sáo nhị của Hoa Khôi. Nếu không, đừng trách ta giết không thương tiếc. Nô gia là người sống trong ao hồ, nhưng cũng có quy tắc. Nếu công tử nhất quyết ép buộc, nô gia thả chết chứ không vâng lời. Tô Gan, cậu chủ trẻ của ta có thể thích ngươi. Đó là phước lành ngươi tu từ 8 kiếp. Nếu không theo, ta sẽ đốt cả Bạch Hoa Lâu. Con gái ngoan của ta, quy tắc thì quy tắc. Đừng cứng nhắc quá. Ngươi muốn cả Bạch Hoa Lâu bị thiêu rụi sao? Họ sẽ đều chết. Mama, mời công tử lên lầu. Chờ đã, vì một người phụ nữ xinh đẹp như cô nương đây, ta còn có thể làm nhiều hơn thế. Chỉ là làm thơ thì có gì. Ta sẽ đáp ứng. Điều Liêu cô nương muốn là thánh thơ. Ngươi, liệu có làm được không? Vì chưa ai đáp ứng được yêu cầu, nên bây giờ Liêu cô nương vẫn còn nguyên vẹn. Vậy thì bổn công tử càng phải làm thật tốt. Người đâu, mang giấy và bút lên đây. Bổn công tử sẽ phải làm một bài thơ ca ngợi Liêu cô nương. Đêm này giã gạo tối rời ơi. Vợ nhún, chồng rung, mệt quá rồi. Rắc rắc thân chày kêu phập phập. Xè xè lỗ cối, nước rơi rơi. Mồm rên, họng rít, không ngừng thở. Mắt nhắm, tay run, chẳng lỡ rời. Nửa tiếng, chùn chân, đành khẽ bảo. Sau này yếu thận, khó mà chơi.
Hay. Nửa tiếng, chùn chân, đành khẽ bảo. Sau này yếu thật, khó mà chơi. Lát nữa vị công tử này phải chú ý. Thơ hay, thơ hay. Ta đã nghĩ hắn là một chàng trai ngốc nghếch. Không ngờ có thể viết được một bài viết hay như vậy. Nô gia cuối cùng đã đợi được công tử. Xin mời công tử lên lầu. Ta có thể hỏi tên công tử không? Nô gia sẽ đóng khung bài thơ treo trước cửa. Trương Kỳ Thủy. Bệ hạ, mật báo về, có chuyện vui. Tờ báo ở kinh thành vừa đăng một bài viết xuất sắc. Có thể xem đây là bài thơ hào hùng tuyệt đỉnh. Rắc rắc thân chày, kêu phập phập. Xè xè lỗ cối, nước rơi rơi. Người này không chỉ có tài văn chương, quan trọng hơn, hắn có tấm lòng phục vụ đất nước. Nếu được người này trợ giúp, chấm chắc chắn sẽ thoát khỏi Trương Tề, lấy lại quyền lực. Đi chuẩn bị xe đi, chấm phải đích thân đến gặp Trương Kỳ Thủy. Bệ hạ, Trương Kỳ Thủy đang vui đùa với Hoa Khôi tại Bạch Hoa Lâu. Dựa theo bài thơ hắn làm, người này rất thích giã gạo. Hắn chắc hẳn là một nhân tài hiếm có. Dù phải vào ao rồng, hang hổ, chấm phải gặp hắn trực tiếp. Hương vị của Hoa Khôi thực sự rất khác thường. Không biết Liêu cô nương tương lai có kế hoạch gì. Nghe công tử nói, người muốn tiếp quản Đô gia làm của riêng. Đúng vậy. Tuy người giàu có, cũng có tài, nhưng người đang thiếu một cái gì đó. Đúng vậy. Phải vậy không? Không sai. Chính là vậy. Người có tiền thì sao? Có tài thì sao? Suy cho cùng, giới quyền lực cũng sẽ bị tổn thương. Vì vậy, nô gia chỉ có thể cho người giã gạo một đêm, nhưng không thể ở bên nhau mãi mãi. Làm vậy là vi phạm nguyên tắc cộng đồng. Cô thật là vô tâm. Nhưng cô không lừa dối ta. Ta khuyên ngươi nên chạy trốn nhanh đi. Ngươi đã xúc phạm con trai của thượng thư. Có lẽ ngày mai ngươi sẽ không thể nhìn thấy mặt trời. Vương gia, bệ hạ đang ở đây. Cái gì? Bệ hạ đến đây làm gì? Bệ hạ cải nam trang, nói muốn gặp Trương Kỳ Thủy, nhưng mục đích cụ thể không rõ. Nhưng thuộc hạ đoán, chắc hắn là bị thu hút bởi bài thơ vương gia viết. Rất hợp lý. Mau cho cô ấy vào. Vâng. Cháu gái ngoan. Bản vương sẽ dành cho cháu một bất ngờ lớn. Ai tới đó? Sao gặp công tử nhà ta không chào hỏi? Thật kỳ lạ, sao giọng nói này lại quen đến thế? Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân Hỗn xược, công tử nhà ta im miệng. Tại hạ Chu Ly đang làm việc trong triều đình, ngưỡng mộ tài năng của Trương công tử. Xin mời Trương công tử làm nhân viên của ta. Lại định bóc lột sức lao động của ta như trước sao? Quỳ xuống rồi nói. Hỗn xược, người có tin người muốn ta quỳ xuống, nhưng ta phải xem Trương công tử có xứng đáng hay không. Bổn công tử có thể mang lại hòa bình cho thiên hạ bằng ngòi bút của mình, có thể bình định yên ổn Giang Sơn. Thật đáng tiếc bị tiểu nhân kìm nén, không thể thể hiện được tài năng của mình. Tại sao giọng nói này lại quen đến thế? Không thể nào, chắc chỉ là trùng hợp. Ta có thể cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi làm được, muốn ta làm gì cũng được. Chỉ cần có thể làm được, ta chắc chắn sẽ đáp ứng. Ngươi là nữ cải nam trang, vậy hãy cam kết với ta. Hỗn xược. Nói thật nhé, ta là hoàng đế Đại Chu. Nếu ngươi có thể giúp ta thoát khỏi đại gian thần, tạo một tương lai tươi sáng, ta làm chày, còn ngươi làm cối. Nhổ tận gốc những đại gian thần, đó cũng là nỗ lực của ta. Vậy ta phải cảm ơn bệ hạ vì đã đến đây. Bệ hạ có thể qua đây. Bệ hạ, đi ra. Dạ. Hình bóng này, sao nhìn quen quá. Trương công tử.
Sao lại là ngươi? Tại sao không thể là bản vương? Cháu gái tốt của ta. Trương Tề, Trương Kỳ Thủy. Lẽ ra ta phải đoán ra. Thật đáng tiếc. Cô vẫn chưa nghĩ ra. Kẻ phá bội. Sớm muộn gì chết không có chỗ chôn. Muốn đi sao? Ngươi muốn làm gì? Nam nữ một mình trong phòng. Cô nghĩ ta muốn làm gì? Đừng quên những gì đã hứa với bản vương. Không quên. Nhưng ngươi là hoàng thúc. Chẳng phải các cô bé chỉ là những bác sĩ bé nhỏ thôi sao? Nếu cô không muốn, cô cũng có thể gọi ta là vương gia. Đừng lo. Ta chưa từng có ý nghĩ phản bội. Chỉ cần cô theo ta, ta sẽ bảo vệ cô mãi mãi. Trương Tề, chấm, nhất định sẽ giết người. Vương gia, con trai thượng thư Chu Thái dẫn người vào. Loạn thần. Ta phải giết người. Khoan đã. Cháu ngoan của ta. Chẳng phải cô luôn coi trọng Chu Tài, thượng thư lễ nghi sao? Cô không muốn xem bộ mặt thật của hắn như thế nào khi ở ngoài sao? Cha, người đánh con ngay ở kia. Sao người dám đánh con trai Chu Tài ta? Hãy mau bước xuống đây. Quỳ xuống, bản quan sẽ cho người toàn thây. Nếu không, bản quan nhất định chu di cửu tộc nhà ngươi. Không đấu được quan chức đâu. Có nhiều tiền cũng vậy, vẫn là đi vào ngõ cụt. Hơn nữa, hắn còn là con trai duy nhất của thượng thư. Hậu quả còn nghiêm trọng hơn. Có vẻ như hôm nay Bạch Hoa lâu của ta sẽ gặp xui xẻo. Nhưng may mắn thay, ta đã kiếm được nhiều tiền. Cũng đáng giá. Hãy ra khỏi đây ngay lập tức. Nếu không thì mọi người sẽ chết. Chết đến nơi rồi, vẫn kiêu ngạo như vậy. Tiểu tử, bản quan tuyên bố 9 bộ tộc của ngươi sẽ không nhìn thấy mặt trời vào ngày mai. Ta sẽ khiến ngươi bị chu di cửu tộc. Thật đáng tiếc cho một người đàn ông tài năng và đẹp trai như vậy. Hôm nay lại chết ở đây. Cuộc đời ta sợ sẽ khó gặp được người như hắn lần nữa. Vậy sao? Sao giọng nói này? Lẽ nào là hắn? Không thể nào. Hắn sẽ không đến nơi như thế này. Người thực sự có thể chu di cửu tộc ta sao? Cha ta là thượng thư bộ lễ. Ta sẽ giết cả 9 gia tộc nhà ngươi. Đơn giản như giết con kiến. Đó là chết đến nơi còn chưa biết. Đứng xa càng sớm càng tốt. Cẩn thận máu lại bắn tung tóe vào người. Sao cha lại đánh con? Đánh hắn chứ. Người đáng chết. Hạ quan, không biết nhiếp chính lại ở đây. Đã thiếu tôn trọng, xin nhiếp chính tha mạng. Đó là nhiếp chính. Hắn là nhiếp chính. Hắn là nhiếp chính quyền lực. Ta đã bỏ lỡ cơ hội chạm tay vào trời. Không thể nào. Nhiếp chính vương sao có thể xuất hiện ở đây? Chà, nhiếp chính, có gì phải sợ? Câm miệng. Nhiếp chính, uy danh thiên hạ, ta đã sai rồi. Sao còn không quỳ xin tha chết? Nhiếp chính vương, ta sai rồi. Ta đã thực sự sai, cầu xin nhiếp chính tha cho ta. Ta đã thực sự sai, ta sẽ không bao giờ tái phạm nữa. Nhiếp chính vương, ta đã sai rồi, ta sẽ không dám nữa. Ta sẽ không bao giờ dám xúc phạm người nữa. Xin hãy tha mạng cho ta. Con trai, hắn sẽ không bao giờ xúc phạm ta nữa. Nhiếp chính vương, người đã giết con ta vì một vấn đề tầm thường. Trong mắt ngươi có còn vương pháp nữa không? Ta hiện tại là nhiếp chính. Ta là một đại gian thần. Trong mắt đại gian thần có để luật trong mắt không? Ngươi có thấy một đại gian thần nào để ý đến vương pháp không? Ngươi coi thường mạng người, làm cho con người và thần linh đều tức giận. Gian thần nắm quyền, đại chu sẽ gặp nguy hiểm. Người nghĩ vương gia coi thường mạng người sao? Kẻ ngu dốt không có tội. Con trai ta chỉ va chạm với ngươi, nó đã bị giết một cách dã man. Không coi thường mạng người thì là gì? Mở mắt chó của người mà xem, đây là gì? Chu Thái con người bắt và cưỡng hiếp 13 phụ nữ, gây ra nhiều cái chết, dựa vào sức mạnh của cha Chu Tài, khiến nạn nhân không có cách nào để kiện. Các quan trong triều còn bảo vệ lẫn nhau. Vương gia giết hắn, có phải là coi thường mạng người không? Hay là thực thi công lý? Nhiếp chính,
Người đang đi quá xa rồi, người đã đụng tới người không nên đụng tới. Con trai ta chỉ là một phần trong đó. Được rồi. Con ở đó làm gì? Ra đây đi. Đây là anh hùng của người. Đây chính là vị tướng trung thành mà người nhắc đến. Trước rất nhiều người nên cho họ một lời giải thích. Bệ hạ, tại sao người ở đây? Chu Tài, nếu ta không ở đây, sao biết người đang làm gì? Ngươi còn tệ hơn cả kẻ phản bội này. Truyền chỉ bãi nhiễm mọi chức vụ của Chu Tài, giam vào đại lao. Bệ hạ, tha mạng. Bệ hạ, tha mạng. Bệ hạ, nghe lệnh bản vương. Bạch Hoa Lâu sẽ đóng cửa bắt đầu từ hôm nay. Ngoại trừ bản vương, không ai có thể vào đây. Tuân mệnh. Những câu lưu danh thiên cổ này, không biết học giả vĩ đại nào đã viết nó. Nếu ta được nghe người này giảng, dù có chết cũng không hối hận. Đại gian thần, muốn giết cứ giết, đừng mong ta nói nửa lời. Bản vương đã nói rồi, không có cái miệng nào mà ta không thể mở. Hơn nữa là một người phụ nữ lạnh lùng và nóng bỏng. Bản vương càng muốn mở, xem có hương vị nào khác không. Người muốn gì? Bản vương có chút quà quê nhà, muốn cô nếm thử. Vì cô quá bướng bỉnh, vậy thì hãy thử xem. Ta đây, trước tiên sẽ lấy số đo từng bộ phận trên cơ thể cô. Đo tất cả. Ta nghe nói mỹ nữ đều có tỷ lệ cân đối. Ta không tin. Ta muốn thử. Người muốn gì? Người muốn làm gì? Đại gian thần, muốn giết cứ giết. Giết ta đi. Đó là Thái hậu. Là Thái hậu và thừa tướng muốn ta giết người. Đáng tiếc, những điều này lại không dùng tới. Đại gian thần, sớm muộn gì ta cũng sẽ giết người, trả thù cho cả gia đình ta. Cô nghĩ ta đã giết cả gia đình cô sao? Không ngươi thì là ai? Cha ta trung thành với triều đình, nhưng bị ngươi hủy hoại. Ta nóng lòng muốn lột da ngươi, ăn thịt của ngươi. Hàn tiểu thư, ta cảnh cáo cô, tội thật sự của cha cô là cấu kết với thừa tướng, trở thành công cụ của lão ta, biển thủ quỹ cứu trợ thiên tai, lên tới 1 triệu lượng. Đủ rồi, không biết bao nhiêu nạn nhân đã chết vì cha cô. Đủ rồi. Ta là đại gian thần. Ta vừa giết một thượng thư, sao phải giải thích làm gì? Hàn tiểu thư, 4 câu nói trên tường là vương gia chúng ta đã làm. Cái gì? Là hắn sao? Cô nghĩ cô có thể sống đến bây giờ là do cô may mắn sao? Đúng là ngu dốt. Ta nói sự thật cho cô, bởi vì cô không biết gì cả, cũng vì vương gia tốt bụng đã cố tình bỏ qua cho cô. Nếu không, cô nghĩ mình có thể trốn thoát sao? Thật là ngu ngốc. Không thể nào. Nhiếp chính vương đến gặp ai ra là có chuyện gì? Ta trung quân ái quốc, Thái hậu sai người đến giết ta. Ta rất buồn. Không tin Thái hậu có thể chạm vào tim ta, xem ta có trung thành hay không. Ai ra là Thái hậu? Sao có thể? Vì là Thái hậu nên mới có thể cử người đến ám sát nhiếp chính ta. Người muốn gì? Thái hậu làm tổn thương sâu sắc đến thần, đương nhiên là ta muốn đền bù rồi. Không phải ngươi chỉ muốn cơ thể của ai ra sao? Ai ra sẽ cho ngươi. Chủ động dâng lên tận mồm, ta có nên làm tí không? Khốn xược, còn muốn ám sát ta lần nữa. Người ai ra muốn giết là chính mình. Không. Hãy nói chuyện, đừng động binh khí. Vương gia, bệ hạ cho gọi. Đại gian thần, bệ hạ đã chuẩn bị sẵn rồi. Cái chết của ngươi sẽ đến sớm thôi. Bệ hạ muốn làm gì với ta? Sao người dám? Thật là quá đáng khi xông vào mà không hành lễ.
Uy nghiêm hoàng gia ở đâu? Trương Tề, người hỗn xược dám mang kiếm vào đại điện, tất nhiên là bản vương sợ người sẽ ám sát bản vương. Nếu bản vương mang kiếm đi theo, Các nạn nhân đang xem sao người dám? kịch ngắn xuyên không. Ngươi, bệ hạ, có chuyện gì vậy? Mau nói đi, ta còn phải đi nói chuyện với Thái hậu. Chu đại nhân, ông hãy nói đi. Vâng, bệ hạ. Bẩm nhiếp chính vương, một thứ tà ác đã xuất hiện gần đây ở huyện Nan. Sinh vật độc ác này mặc áo giáp cứng, không thể phá hủy, có đôi càng dài phía trước, có thể phá hủy nhiều vật, số lượng vô kể. Hàng trăm mẫu đất bị tàn phá. Nếu cứ tiếp tục, hậu quả có thể rất thảm khốc. Người dân địa phương đã cử hàng trăm người xử lý, nhưng không làm được gì. Ta có thể hỏi nhiếp chính vương thứ tà ác này là gì không? Có cái gì đâu. Đây là tôm càng. Có vậy cũng không giải quyết được. Có xứng đáng là trụ cột của đất nước không? Nhiếp chính gia biết đó. Người có thể cho biết tại sao lại có nó không? Trước đây không có, giờ lại xuất hiện. Chắc chắn có người đã đưa nó từ bên ngoài vào huyện Nam, gây ra sự xâm lấn sinh học. Vô lý. Ta xem chiêm tinh học, biết được rằng đó là sự xuất hiện của yêu nghiệt. Đây là do ông trời trừng phạt xuống. Có vòng vo như vậy, Thái hậu muốn nói rằng ta là quái vật. Cứ nói thẳng đi, sao phải xem chiêm tinh học? Nếu người thừa đã thừa nhận, vậy thì nên đầu hàng. Người có chết, cái ác mới hết. Cả đất nước ta sẽ bị hủy diệt trong một ngày. Đúng, yêu nghiệt không diệt, Đại Chu sẽ diệt vong. Yêu nghiệt không diệt, Đại Chu sẽ diệt vong. Để xoa dịu nỗi bất bình của hàng ngàn người, bảo vệ Đại Chu vĩ đại trong ngàn năm, chấm cầu xin nhiếp chính vương giao lại quyền nhiếp chính. Chấm chắc chắn sẽ trả lại nó trong tương lai. Nếu bản vương không giao thì sao? Hàng ngàn người sẽ xâm chiếm kinh thành, tiêu diệt yêu nghiệt. Vậy chấm sẽ làm nhiếp chính dưới danh nghĩa trả thù, dẹp phản loạn, để thoát khỏi bản vương. Ngươi không ngần ngại lấy mạng sống của hàng ngàn người. Ngài thực sự là một vị vua khôn ngoan và đức độ. Không phải chỉ là sinh vật ngoại lai sao? Bản vương sẽ tiêu diệt nó. Sao phải đi đến rắc rối này? Có vô số sinh vật tà ác mặc áo giáp mạnh mẽ và những chiếc càng dài sắc nhọn. Nhiếp chính có cách giải quyết chúng sao? Bản vương đã nói là sẽ làm được. Nếu bản vương làm được, người sẽ làm gì? Nếu nhiếp chính có thể, bản quan sẵn sàng chết tại chỗ. Nếu nhiếp chính không thể, vậy thì hãy chết đi. Ngươi không xứng đáng đặt cược mạng của ngươi với ta, nhưng ta xem thường đó. Ta cược với ngươi. Tốt. Diệt yêu nghiệt. Kẻ thua sẽ bị chém chết. Đúng, nhiếp chính, ngươi có thể bắt đầu tiêu diệt nó. Hãy nhớ, ngươi chỉ có thể dùng tay tiêu diệt. Tất cả các người hãy nhìn cho kỹ. Người đâu? Đây là cách xử lý sao? Hoàng thúc, ý ngươi là sao? Giải pháp của bản vương cho vấn đề này chỉ một từ: ăn. Ngươi đang nói gì vậy? Nếu nó có thể ăn được, tại sao mọi người không ăn nó mà lại để chết đói? Đó là vì không có ai dẫn đầu ăn đó. Chu đại nhân lo cho nước cho dân, tại sao không làm gương cho thiên hạ? Không, ta có địa vị khiêm tốn, vẫn không thể làm gương. Nếu nói đến thân phận địa vị, thế thì người cao nhất ở đây chính là Thái hậu. Vậy thì hãy xin Thái hậu thử xem, làm gương cho thiên hạ. Sao Thái hậu, mẹ của ta, có thể tận mình nếm thử nó? Bệ hạ nói đúng. Vậy thì hãy mời một vị đại thần ở đây nếm thử cho Thái hậu. Ai trong số các người sẵn sàng chia sẻ nỗi lo lắng của Thái hậu? Khủng hoảng quốc gia trước mắt, ai có thể vì ai ra phần ưu? Ai? Tất cả các người thấy chưa? Bệ hạ, Thái hậu, đây là đại thần trung thành tuyệt vời của người. Đại thần trung thành vĩ đại, nhưng ta là đại gian thần. Hôm nay các người nhất định phải ăn thứ này. Nếu không,
giết không thương tiếc. Bệ hạ, vì bệ hạ muốn tự mình thử nó, vậy để ta đút cho bệ hạ ăn. Sao vậy? Bệ hạ không dám. Ngươi dám. Bệ hạ. Đại gian thần ép bệ hạ ăn, thể hiện ý đồ xấu xa nhằm sát hại bệ hạ. Người đâu? Bắt đại gian thần trả thù cho bệ hạ. Khoan đã, không ngờ món này ngon quá. Sao có thể được? Sao thứ tà ác này có thể ngon được? Cho hắn ăn. Ta là cử nhân đại học sĩ, người không thể làm vậy với ta. Nó có ngon không? Các nạn nhân đang Ngon lắm, xem phim ta không tàn không. kịch ngắn xuyên Không ngon, không ngon. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Nó có ngon hay không? Ngon lắm. Vì nó ngon. Coi thường mạng sống, giết trung thần. Ngươi muốn tạo phản sao? Ta là một đại gian thần. Nếu bản vương không xử các quan trung thành thì sao gọi là đại gian thần? Bệ hạ, Nhiếp Chính chỉ vừa hoàn thành vụ cược. Ngoài ra, tiểu nhân đã phát hiện ra hàng chục tội ác chống lại anh ta. Mỗi tội trong này đều đáng bị xử tử. Truyền chỉ tịch thu toàn bộ tài sản gia đình Chu Du, đẩy ai cả Chu gia ra biên giới. Bệ hạ anh minh, hãy truyền chỉ để mọi người cùng ăn tôm càng. Vương gia, Thái hậu mời ngài. Không rõ chuyện gì. Chuyện vừa nãy vẫn chưa xong, phải tiếp tục chứ. Thái hậu. Thái hậu gọi bản vương qua đây có chuyện gì? Ngươi không muốn có được ai ra sao? Không thể nào. Chẳng lẽ cô ta bị ấn tượng bởi chiến lược của ta, sẵn sàng cho ta quẹt cái? Thái hậu có ý gì vậy? Ai ra muốn trở thành Nico, không như người nghĩ. Cạo đầu ai ra đi. Ta quen với việc cạo râu. Hãy để bản vương làm. Nhiếp Chính vương, dù có là ma tà cũng sẽ không tha cho người. Thái hậu thật sự muốn bản vương phục tùng sao? Người có biết rằng nếu bản vương sụp đổ, hậu quả sẽ ra sao không? Hậu quả gì? Không còn sự đe dọa từ bản vương, các trung thần sẽ không ngần ngại. Đặc biệt là thừa tướng và tề vương nổi tiếng. Người nghĩ ai trong số họ sẵn sàng cúi đầu trước con gái mình không? Người, bản vương đúng là một đại gian thần. Nhưng dù đại gian thần có vĩ đại đến đâu, cũng chỉ là một vị quan. Cùng lắm là bản vương muốn thống trị chính quyền. Ta sẽ không lấy đi đế chế của Chu gia các người, vì ta chưa muốn làm tội nhân của cả thiên hạ. Nhiếp Chính vương, người muốn gì? Bản vương muốn, ta muốn trở thành người xấu xa nhất thiên hạ, bảo vệ lãnh thổ Chu gia các người, tạo hòa bình cho đến muôn đời. Bởi vì bản vương đã thích con gái của người rồi. Đại trung thần giống đại gian thần, lòng tốt dường như là đạo đức già. Người đâu? Đóng cửa cung điện. Từ nay trở đi, ngoại trừ Nhiếp Chính, không tiếp ai. Thừa tướng, Thái hậu vẫn không muốn gặp ngài sao? Không biết Trương Tề đã cho cô ta loại thuốc gì. Cô ta đột nhiên từ chối gặp ta. Cô ta sẽ không ngủ với Trương Tề chứ? Chẳng trách bây giờ lại về phía Trương Tề. Nếu đúng vậy thì tốt quá. Ta sẽ có được bằng chứng, loại bỏ hắn hoàn toàn, hạ bệ hoàng đế, lên ngôi nắm quyền. Vậy bây giờ nên làm gì? Có 100.000 nạn nhân ở quận Nan, phải không? Cử người đi đào và kè sông,
đảm bảo huy động được 300.000 dẫn họ đến kinh thành. Chúng ta cần mượn tay họ. Lần này phải loại bỏ Trương Tề và Hoàng đế. Lần này chắc chắn phải thành công. Bệ hạ, ta muốn luận nhiếp chính 3 tội. 3 tội, bản vương là đại gian thần. Ngươi chỉ tìm thấy 3 tội thôi sao? Ngươi làm ăn thế nào vậy? Cả 3 đều là đại tội sao? Đủ thì đủ rồi. Ngươi hãy nói để ta nghe thử. Thừa tướng, nhiếp chính vương đã phạm tội gì? Vài ngày trước, nhưng những thực phẩm đáng nhẽ phải phát cho nạn nhân, hắn lại đem đổi thành cám, phần còn lại đút vào túi riêng. Xin bệ hạ điều tra rõ. Cái gì? Vậy nạn nhân lấy gì mà ăn? Nhiếp chính, có chuyện này không? Ta tưởng là chuyện gì nghiêm trọng. Chỉ có vậy thôi sao? Không sai, bản vương đã làm vậy. Đúng là thật sự quá đáng. Thực phẩm cứu trợ thiên tai, đem đổi thành cám, còn nói đây là chuyện nhỏ. Chẳng lẽ nhiếp chính muốn bức ép dân chúng tạo phản sao? 1 cân ngũ cốc tinh chế có thể đổi được 3 cân cám. Ta đang cứu mạng người đó. Hiện đã có nhiều người được cứu. Lẽ nào bản vương có lỗi sao? Cám là dành cho vật nuôi, không dành cho người. Nạn nhân thảm họa còn được xem là người không? Họ còn sống tệ hơn cả loài vật. Đừng nói là ta cho họ ăn cám nhé. Ngay cả vỏ cây, rễ cỏ, thậm chí còn cạp cả đất để ăn, bản vương cho họ ăn cám đã là may mắn lắm rồi. Vô lý. Sao con người có thể ăn cả đất? Thừa tướng đã thử món gạch ngói ở Vĩnh Phúc chưa? Tại sao không thể ăn đất? Hôm nào ta dẫn ngươi về Vĩnh Phúc Việt Nam ăn thử. Sử dụng các biện pháp phi thường trong thời điểm phi thường. Chiến lược của Hoàng thúc, trẫm không có gì để nói. Đúng, mặc dù ăn uống không chu đáo, nhưng còn hơn là chết đói. Có vẻ như chúng ta đã hiểu lầm nhiếp chính. Chúng ta đã làm hại những người tốt. Bệ hạ, nhiếp chính có tội thứ 2. Tội thứ 2 là nạn nhân không hài lòng với chính sách cứu trợ thiên tai, tạo bất mãn trong dân chúng. Hàng chục cuộc bạo loạn lần lượt nổ ra. Nếu 300.000 nạn nhân cùng nhau nổi loạn, triều đình sẽ gặp nguy hiểm. Bệ hạ, vấn đề về cứu trợ, nhiếp chính vương phải chịu trách nhiệm. Cứu trợ thất bại, gây nguy hiểm cho đất nước. Tội ác của hắn đáng bị trừng phạt, không sai. Giết một quan chức cấp cao có thể tạm thời xoa dịu cơn phẫn nộ của dư luận. Long đại nhân, ý kiến này thật thông minh. Bản vương đồng ý với điều này. Nói gì cơ? Người muốn làm gì? Giết một tướng để thể hiện sự giận dữ của dân. Long đại nhân là một thượng thư trong triều, thân phận nổi bật, và còn phụ trách ngân khố. Vì vậy, giết người là hợp lý nhất. Đừng nói vậy, bản quan tận tâm làm việc, chưa từng phạm tội. Sao có thể tùy ý giết bản quan? Lời buộc tội ngay từ đầu là vô căn cứ. Dừng lại, ngươi làm vậy sao có thể chinh phục được lòng người? Bản vương là gian thần, việc mình làm cần gì phải giải thích với thiên hạ. Ngươi, nếu ngươi không muốn bị giết, xin gia đình gửi tiền mua mạng sống của ngươi. Trước buổi trưa sẽ chết. Nhiếp chính muốn bao nhiêu bạc? Bản vương là đại tham quan, càng nhiều càng tốt. Nhiếp chính vương, 300.000 lượng bạc đã chuyển đến. Xin hãy tha cho ta. U là trời, bản vương cũng không thể huy động đủ 300.000 lượng trong vòng 1 giờ. Đủ để chứng minh người còn tham hơn ta. Vì sao? Vì ta không cho phép người khác tham hơn ta. Sao người dám giết đại thần trong triều? Người muốn làm phản sao? Không phải ta vừa giết người vài ngày trước sao? Ta làm phản sao? Bệ hạ, người có cần ta ra lệnh gì không? Truyền chỉ tịch thu toàn bộ tài sản của Long gia, mang đi cứu trợ thiên tai. Hãy xoa dịu dân chúng càng sớm càng tốt. Mở cuộc điều tra tham nhũng. Nếu ai phạm phải, giết không tha. Bệ hạ anh minh. Thừa tướng, người đã nêu 2 lỗi mà ta phạm phải. Người có chắc chắn muốn đọc tội thứ 3 của ta không? Tội thứ 3 này, người không thể thoát được. Bệ hạ, tội thứ 3 của nhiếp chính vương là cấu kết với Bắc Lương, có ý định lật đổ Đại Chu.
Thừa tướng, ngươi có bằng chứng gì không? Bằng chứng là một lá thư được lãnh đạo Vương quốc Bắc Lương gửi cho hắn. Hỏng rồi, nguyên chủ đã làm điều này sao? Người đâu? Mang lên đi. Bệ hạ, đồ vật này là ngọc ruby, là vật yêu quý của chủ nhân Bắc Lương. Thần vừa được phát hiện từ phủ nhiếp chính. Nhiếp chính vương, ngươi còn gì để nói không? Lẽ nào nguyên chủ định tạo phản? Không thể, không thể tạo phản. Làm phản đại chu sẽ chỉ dẫn đến cái chết. Hơn nữa còn có Chu Bưu. Ta nên làm gì đây? Bằng chứng rõ ràng rồi. Ngươi còn gì để nói? Ngươi đâu? Hạ gục kẻ phản bội này. Thoát khỏi trở ngại này, để xem ai có thể ngăn cản ta lên ngôi. Cái ghế đó ngồi đến đau cả mông. Bản vương không cần. Bản vương muốn giết người. Giết ai? Giết người. Bổn công tử cũng muốn mang hòa bình cho thiên hạ, cũng muốn cưỡi ngựa bình định Giang Sơn. Khoan đã. Đại gian thần đã bị mọi người phát hiện, sẽ bị trừng phạt. Giết. Chờ đã. Hãy để nhiếp chính vương nói đã. Các người cũng nhìn thấy viên ngọc này vỡ rồi. Chúng ta không mù. Tất nhiên là nhìn thấy. Thừa tướng có biết tại sao nó lại bị vỡ không? Đương nhiên, ta không biết. Và cũng không cần biết. Đây là bằng chứng người cộng tác với kẻ thù. Viên ngọc này là do bản vương ném vỡ. Hơn nữa, ta muốn gửi nó về Bắc Lương. Nói với chúng, ta thả làm ngọc vỡ còn hơn gói lành. Họ đừng hòng mua chuộc ta. Vậy tại sao ngươi vẫn chưa gửi đi? Tất nhiên là bị ngươi ăn trộm. Ngươi, bản vương là nhiếp chính đáng kính. Sao ngươi dám sai người đến trộm đồ của phủ nhiếp chính? Ngươi đáng phải chịu tội gì? Đến bản vương cũng dám ăn trộm những người trong đại điện này. Có lý do gì để không bị ngươi đánh cắp? Tất cả bí mật của họ có nằm trong tay ngươi không? Ta không có. Ngươi ngậm máu phun người. Có ngậm máu phun người không? Ngươi là người rõ nhất. Các vị đại thần đều có ý kiến riêng của mình. Lời nói mạnh mẽ. Bệ hạ đừng nghe những lời quái đản của hắn. Xin hãy nhanh ra lệnh tiêu diệt hắn. Được rồi. Nhiếp chính cộng tác với kẻ thù, không đủ bằng chứng. Cho đến hiện tại. Bệ hạ, chấm mệt rồi, bãi triều. Bệ hạ anh minh. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Thừa tướng, Chúc các nạn nhân sau khi ngươi luận 3 tội của bản vương vẫn bình an vô sự. Ngược lại, ngươi còn gây mối bất hòa với triều đình và với các đại thần, có phải không? Đừng tự đắc. Ngươi có biết người của ta còn tìm thấy gì trong nhà ngươi không? Cái gì? Con gái của tội thần Hàn Băng Tuyết. Miệng cô ấy chặt quá. Để cô ta bịa ra vài lời thật khó. Cô ta sẵn sàng chịu tra tấn và không chịu đầu hàng. Xem ra cô ta thật sự thích ngươi. Ngươi đã bắt được cô ta ở đâu? Giang Quốc Tự. Đi muộn. Ta sợ cô ta sẽ chết. Con lửa hói, giao Hàn cô nương, nhanh lên. Nếu không ta sẽ phá hủy Giang Quốc Tự. Giang Quốc Tự được thành lập bởi người sáng lập Đại Chu. Người phá hủy Giang Quốc Tự là mưu phản. Hãy nói điều kiện của ngươi. Làm gì ngươi mới thả người? Tội lỗi của Hàn cô nương rất nghiêm trọng, nên bị ra mở Giang Quốc Tự. Hãy để lão nạp dùng Phật giáo để hóa giải tội lỗi của cô ấy. Vì vậy, có thế nào? Lão nạp không thể giao cô ấy cho ngươi. Nếu bản vương cứ đòi thì sao? Vậy lão nạp phải ra tay trước vương gia. Làm việc nên làm. Giết cô ta, ngươi dám? Hãy thỏa thuận đi. Ta là người không có ham muốn. Sao phải thỏa thuận? Ta nghe nói tất cả các tu sĩ lỗi lạc đã đạt được giác ngộ, có thể đốt xá lợi của mình sau khi viên tịch. Giang Quốc Tự được xây dựng hàng trăm năm, chưa có ai đốt di tích. Nếu ta có thể giúp sư phụ đốt xá lợi sau khi ông qua đời, có xem là giao dịch không? Vương gia nói thật,
không lừa ta chứ? Tìm một đại sư đã viên tịch, xem ta có nói dối không. Nếu không đốt được thì sao? Ta sẽ giúp ngươi xây một Giang Quốc tự khác, lớn hơn cả bây giờ. Mang giấy bút. Đây. Bản vương vẫn cần phải chuẩn bị một số thứ. 3 ngày sau, bản vương sẽ lại đến. Vương gia yên tâm, trong vòng 3 ngày, lão nạp sẽ đảm bảo Hàn thí chủ được bình an vô sự. Cái gì? Hắn dám đảm bảo chuyện này sao? Thừa tướng, chính tai thuộc hạ nghe thấy. Hoàng đường, hắn cho rằng chuyện đó dễ dàng sao? Trong hồ lô của hắn bán thuốc gì vậy? Chẳng lẽ hắn muốn nhân cơ hội giải cứu? Có khả năng cử người đến đó theo dõi. Chỉ cần hắn dám tấn công Giang Quốc tự, khi đó sẽ có lý do bắt hắn làm phản, hạ gục hắn hoàn toàn. Dạ. Vương gia, xá lợi vốn là hư ảo khi nhắc đến, sao có thể đảm bảo được? Tốt hơn hết là để thuộc hạ dẫn người giật lại Hàn cô nương. Bản vương đã nói thì sẽ làm được. Chu Bưu bây giờ đang háo hức muốn ta cướp người. Khi đó, bản vương sẽ trở thành kẻ thù chung của cả thiên hạ. Chúng ta nên làm gì? Ngươi đi tìm thợ gốm giỏi nhất kinh thành, chuẩn bị cho ta thêm vài trăm cân xương gà, bản vương sẽ có cách. Vâng. Nhiếp chính gia thật có năng lực, dám đảm bảo di vật sẽ bị đốt cháy. Lẽ nào ngươi tự xem mình là Phật sao? Không phải là ta rất có khả năng. Bản vương tin rằng nhà sư Lỗi Lạc của Giang Quốc tự có Phật giáo sâu sắc, di vật chắc chắn sẽ bị đốt cháy. Thừa tướng, người nghĩ Phật pháp của đại sư không đủ để đốt cháy được di vật sao? Ngươi có cháy hay không? Phải đốt mới biết. Vương gia, mọi thứ đều được sắp xếp. Thừa tướng nói có lý. Đại sư, giờ lành đã đến, hãy bắt đầu thôi. Đốt lên. Đã đốt rồi. Đại sư, lấy xá lợi. Lấy xá lợi. Thế nào rồi? Cái này, sao có thể? Không có gì là không thể. Vị cao tăng có giáo lý Phật giáo sâu sắc. Những di vật bị đốt cháy này vừa to vừa tròn. Đại sư, bản vương đảm bảo cho ngươi, tương lai khi người biên tịch, cái được đốt ra nhất định to hơn thế. Thật chứ? Tất nhiên, nếu không tin, hãy đi cùng ta. Đại sư nhìn xem. Cái này là cái gì? Cái này là cái gì? Đây là di vật của ngươi. Wow, còn chưa đốt mà. Chẳng phải sẽ tốt hơn nếu cho nó vào trước khi đốt sao? Thế nào, đại sư? Nếu ông nghĩ nó chưa đủ lớn, ta sẽ cho ông một cái khác. Lớn rồi. Lớn thế này, ta sẽ thành Phật. Ý ngươi là sao? Ta có thể cung cấp cho ngươi phương pháp tạo ra di vật. Từ nay trở đi tiền hương từ Giang Quốc tự. Làm ít, hưởng nhiều. Ngươi xem, có được không? Vương gia, tại sao lại muốn ngồi trước lư hương của Phật? Bản vương có thể dạy ngươi cách làm thánh tích, được không? Thỏa thuận vậy đi. Thành giao. Ai đi Đà Lạt? Phật pháp vô biên. Hàn thí chủ, tội lỗi được xóa bỏ. Vương gia, có thể đưa cô ấy đi bây giờ. Không được. Thứ đó là giả. Không được đưa đi. Phật pháp từ bi. Thừa tướng không nên vu khống. Xin hãy rời khỏi đây. Lão đầu trọc, ngươi muốn trái lệnh thừa tướng sao? Hỗn xược, các người muốn tạo phản sao? Người đâu? Treo di tích cho lão nạp. Treo càng cao càng tốt. Tốt nhất là mọi người đều có thể nhìn thấy nó. Đại sư, người đợi đấy. Chuyện này chưa xong. Tại sao người muốn cứu ta? Bản vương không bao giờ cần lý do để làm việc gì đó. Không cần giải thích. Vậy ngươi muốn ta cảm ơn ngươi như thế nào? Cơ thể tội lỗi, một người mù chữ. Cô muốn cảm ơn ta vì điều gì? Vì ta.
Cô ta sẽ không đến ám sát ta nữa chứ? Cô đừng làm vậy. Đại gian thần, ánh mắt nhìn phụ nữ không biết nói dối đâu. Sao vậy? Hai người liệt rồi. Hay là ta chưa đủ quyến rũ? Ta thích thụ động. Nữ nhân của bản vương phải làm việc cho bản vương. Người muốn ta làm gì? Đến huyện Nam điều tra sự thật đằng sau vụ vỡ đê. Bản vương tin chắc vụ vỡ đê này là do có người cố ý gây ra, không phải là thảm họa tự nhiên. Chuyến đi này sẽ mất ít nhất vài tháng, thậm chí có thể có nguy cơ tử vong. Sao vậy? Cô không dám. Không phải là ta không dám. Thật không đỡ rời đi. Hoàng thúc muốn gì ở ta? Cách đây vài ngày, thừa tướng vạch ba tội ác của ta. Cô có biết? Ta không biết. Đừng nói dối. Đừng nói dối. Các kiếm sĩ đã sẵn sàng, còn nói với ta không biết. Trẫm biết mình sai rồi. Xin Hoàng thúc trừng phạt. Hoàng thúc, đưa tay ra. Lần sau sẽ không phải là đánh tay nữa. Ta hy vọng cô hãy nhớ lấy, chỉ khi bản vương còn ở đây, cô vẫn có thể an toàn ngồi trên ngai vàng của mình. Nếu không, ngai vàng đã bị người khác cướp từ lâu rồi. Việc của Hàn Băng Tuyết, thừa tướng sẽ không bao giờ bỏ cuộc. Cứ mặc kệ hắn. Nếu ta không bắt được hắn, ta sẽ thua. Bệ hạ, ngài đã 18 tuổi rồi. Đã đến lúc xem xét các vấn đề cá nhân. Hãy kết hôn sớm, sẽ thật tốt nếu sinh được hoàng tử. Đại chu mới vững bền mãi mãi. Cái gì? Bệ hạ muốn tổ chức hôn lễ? Tên này muốn thông qua cách này kiểm soát hoàn toàn hậu cung. Nếu hắn thực sự thành công, bản vương sẽ lại gặp rắc rối. Vấn đề hôn nhân do phụ mẫu quyết định. Phụ hoàng chết trẻ, vì vậy trẫm sẽ đưa ra quyết định sau khi thảo luận với Thái hậu. Thái hậu đã không quan tâm nhiều chuyện, ăn chay niệm Phật suốt ngày. Vậy vấn đề này nên do thừa tướng ta quản lý. Trẫm cũng muốn nghe ý kiến của nhiếp chính về vấn đề này. Nhiếp chính là ngoại thần. Bệ hạ, hôn nhân là việc trong nhà. Vì thế, tốt nhất nên nghe lời các thượng thư. Nhiếp chính được tôn là hoàng thúc của trẫm. Tại sao không thể nghe ý kiến của hắn? Vậy, nhiếp chính vương, người nghĩ thế nào? Hoàng thúc, có ý kiến gì không? Cứ nói ra. Thưa bệ hạ, thần đồng tình với phát biểu của thừa tướng. Hoàng thúc, người có nói gì sai không? Bẩm bệ hạ, ta không nói nhầm đâu. Thực sự đã đến lúc người phải kết hôn rồi. Thật hiếm khi có tình huống nhiếp chính có cùng quan điểm. Nếu đã như vậy, bệ hạ không cần phải lo lắng. Này, đợi một chút, ta vẫn chưa nói xong. Tuy nhiên, việc lựa chọn nam nhân phải được giao toàn quyền cho bệ hạ. Vớ vẩn. Nam nhân của bệ hạ lẽ ra phải được thừa tướng bổ nhiệm mới là nhân tài. Rồi bệ hạ đưa ra quyết định. Vậy ta sẽ tiến hành sàng lọc sơ bộ, chọn ra 10 tài năng trẻ, rồi bàn giao cho thừa tướng để sàng lọc thêm. Được không? Miễn là người của ta có thể được chọn, không ảnh hưởng lắm. Được. Cứ làm vậy đi, ta đồng ý. Trương Tề, ngươi ước gì ta cưới người khác, có phải không? Cô không muốn lấy người khác sao? Có muốn kết hôn với ta không? Ngươi nói vớ vẩn gì vậy? Sao ta có thể kết hôn với một đại gian thần như ngươi? Quên đi, nếu không muốn, ta không ép ai. Nhưng yên tâm, ta sẽ không để bệ hạ cưới người khác. Ngân khố đang trống rỗng mà. Thừa tướng đang cho chúng ta tiền. Trương Tề, đồ khốn nạn, tên khốn. Sao ngươi dám lợi dụng đám cưới của ta để kiếm tiền? Nhiếp chính, quá trình lựa chọn nam nhân của bệ hạ diễn ra như thế nào? Bản vương vừa ra lệnh, bất cứ ai muốn tham gia cần có phí đăng ký là 10.000 lượng trước khi bước vào giai đoạn bầu cử. Cái gì còn phải nộp tiền?
Đây là cách làm gì vậy? Lỗ bịch. Sao lại lợi dụng hôn nhân của bệ hạ để kiếm tiền? Nhiều năm nay, người tham lam chưa đủ sao? Thừa tướng đang nói gì vậy? Ta muốn phí đăng ký 10.000 lượng. Đó là để giúp bệ hạ sàng lọc những người nghèo không có tiền. Và tất cả số tiền thu được đều đưa vào ngân khố. Hay thừa tướng cho rằng bệ hạ nên lấy một người nghèo? Ngươi, nếu 10.000 lượng cũng không có, còn đòi lấy vợ sao? Huống chi người vợ đây lại là bệ hạ cao cao tại thượng. Nhiếp Chính Vương, ngươi sao có thể nghĩ ra biện pháp như vậy? Thu tiền. Ta trông cậy vào ngươi. Vậy bước tiếp theo, ngươi muốn gì? Để họ tặng quà cho bệ hạ. Nếu họ muốn chiếm được trái tim của bệ hạ, họ phải nghĩ ra những món quà để gây ấn tượng với bệ hạ. Bằng cách này, họ mới có thể bước vào vòng sàng lọc tiếp theo. Khốn nạn. Đây không phải lại là kiếm tiền sao? Ngươi nghĩ gì vậy? Họ muốn theo đuổi bệ hạ. Có gì sai khi tặng vài món quà? Phụ nữ dân gian cũng được nhận quà từ người cầu hôn. Sao bệ hạ của chúng ta lại không thể? Hay là ngươi nói bệ hạ không bằng những nữ nhân dân gian kia? Bệ hạ, thần không có ý đó. Thừa tướng yên tâm, chấm biết người không có ý này. Buổi tặng quà, người chiến thắng sẽ được tham gia phần thi quà tặng. Vẫn còn thi tiếp. Việc kết hôn của bệ hạ là việc rất quan trọng đối với đất nước. Ta nghĩ chỉ những người có đủ khả năng đưa ra được 100.000 lượng. Chỉ khi đó mới đủ tư cách để thừa tướng sàng lọc. Không cần. Ta thấy chỉ cần 2 vấn đề đầu là đủ. Về phần thi tặng quà thì không cần thiết phải làm như vậy. Bệ hạ thánh minh. Đáng tiếc, một cơ hội kiếm tiền tuyệt vời như vậy. Bệ hạ, sau nửa tháng bản vương sàng lọc, 10 tài năng xuất sắc đã được lựa chọn, thu được tổng cộng 20 triệu lượng bạc, 100.000 lượng vàng, trân châu, ngọc trai, phỉ thúy hàng thùng. Tổng cộng đã thu được 40 triệu lượng. Nhiều vậy sao? 40 triệu lượng, đúng, 40 triệu lượng. Đây là khoản thuế thu trong nửa năm. Những đám quý tộc này thật giàu có. Thật tội nghiệp cho dân tộc ta. Vô số người vẫn chết đói. Bệ hạ, hôm nay đừng nói chuyện không vui. Trong số 10 tài năng, thần nghĩ Nam Củ Su Hào, Quang Vương Dương, Phan Văn Giang là 3 người nổi bật nhất trong những tài năng này. Quà tặng cũng nằm trong top 3. Nó đủ để thể hiện sự chân thành đối với bệ hạ. Vậy xin bệ hạ hãy để tâm, chọn một trong 3 người tài giỏi làm chồng. Họ đều là con của những đại gia hàng đầu. Đương nhiên, nếu không thì sao họ có thể xứng đáng với bệ hạ? 3 gia đình này là đầy tớ của ngươi. Bảo sao ngươi bảo ta chọn họ? Dường như thừa tướng muốn kiểm soát ta trong tay hắn. Ta nên làm gì? Nhiếp Chính, trẫm không thể đưa ra quyết định vào lúc này. Nhiếp Chính Vương có thể giúp trẫm chi tiết được không? Bẩm bệ hạ, bản vương đã tiến hành tuyển chọn sơ bộ. Thừa tướng chọn lọc kỹ càng. Chọn ai cũng được. Ngươi, Nhiếp Chính đã nói vậy. Nếu bệ hạ khó đưa ra quyết định, hãy chọn tất cả cũng có thể. Hỗn xược, trẫm là vua của một nước, sao có thể một phục vụ 3? Vậy thì xin bệ hạ hãy nhanh chóng chọn một người. Chọn xong, còn có việc quan trọng hơn phải làm. Vì bệ hạ thật khó để đưa ra lựa chọn. Vậy thì để bản vương trước chiều kiểm tra họ. Nếu người chiến thắng trong bài kiểm tra mới có tư cách làm chồng của bệ hạ. Cứ vậy đi, phiền Nhiếp Chính kiểm tra giúp chấm. Cho dù ngươi có làm gì, cuối cùng thì người được chọn vẫn là của ta. Cả 3 người sẽ tham gia kỳ thi của Nhiếp Chính Vương. Chỉ những người vượt qua kỳ thi mới có thể làm chồng bệ hạ. Hãy cố gắng hết sức. Vâng. Nam Củ Su Hào, xin Nhiếp Chính ra đề. Hỗn xược, học sinh đã sai ở đâu? Xin Nhiếp Chính dạy bảo. Ngươi vừa bước lên đã yêu cầu bản vương. Ngươi không nghĩ mình thua lỗ sao? Đây là điều cha ngươi đã dạy ngươi sao? Vậy khi nào thì học sinh mới được yêu cầu? Ngay khi ngươi lên, hãy để ta dạy ngươi. Ngươi phải cầu xin ta. Đây là 100.000 lượng. Xin Nhiếp Chính ra đề. Không tệ, bản vương tuyên bố vòng thi đầu tiên, Nam Củ Su Hào thắng. Nhiếp Chính, ngọc bội này ít nhất có giá 80.000 lượng, xin hãy nhận lấy. Viên ngọc sáng của biển Hoa Đông,
giá 50.000 lượng. Xin nhiếp chính đừng ghét nó, rất kinh tởm. Người bị loại. Vương gia, học trò không phục. Nhiếp chính vương, đừng có quá đáng, ngang nhiên nhận hối lộ, kiếm tiền một cách bừa bãi. Đúng là hơi quá đó. Thật độc đoán, quá là hỗn xược. Người nghĩ bản vương đang nhận hối lộ sao? Bản vương đang kiểm tra trí thông minh cảm xúc của họ. Ngọc bội này công nhận là đẹp. Tất nhiên không có vấn đề gì khi dùng nó làm quà tặng. Nhưng người thực sự đã dùng ngọc bội này làm quà tặng. Người có ý gì tặng nó? Bệ hạ có dùng nó thắp sáng vào nửa đêm được không? Sao người không tặng một cây nến? Nhiếp chính vương nói có lý. Toàn bộ tài sản vừa thu thập sẽ được sung vào quốc khố. Hãy bắt đầu vòng đánh giá tiếp theo. Chúc các nạn nhân selfie vui vẻ. Đây là vòng thứ 2. Ta sẽ kiểm tra chỉ số IQ. Người có chỉ số IQ cao hơn mới xứng đáng có được bệ hạ suốt đời. Ta 3 tuổi biết đọc, làm thơ lúc 5 tuổi, 8 tuổi lại tè dầm. Khả năng làm toán, nếu nói xếp thứ 2, không ai dám nhận số 1. Nói về vấn đề này, khả năng của ta còn cao hơn. Nhiếp chính vương, khi ta lên 10 tuổi, đã đọc qua 5 tác phẩm kinh điển của Pháp, Mạc, Bin, Đạo giáo và Nho giáo. Đến 15 tuổi, đã đọc hàng chục cuốn linh tinh khác không nhớ hết. Về chỉ số IQ, ta, Thôi Hạo, cũng không kém gì vị công tử này. Có phải vậy không? Sẽ biết sau khi kiểm tra. Yêu cầu nhiếp chính vương ra đề. Câu hỏi này của bản vương rất đơn giản. Xin mời 2 vị công tử tài năng chia ánh sáng mặt trời thành 7 màu. Chia ánh sáng mặt trời? Sao có thể? Không sai, có 7 màu. Ta đã nghe đồn thế. Bẩm nhiếp chính, học sinh không thể làm được. Học sinh dám kết luận trên đời không ai làm được. Đúng vậy, học sinh cũng dám kết luận là không ai làm được. Ồ, thật sao? Vậy nếu bản vương làm được thì sao? Người có dám cá cược với bản vương không? Cược cái gì? Cược mạng. Nhiếp chính cứ đùa. Học sinh thấp hèn, ai xứng đáng đặt cược với nhiếp chính? Có gì không được. Các ngươi đều có thể trở thành chồng của bệ hạ trong tương lai, được mọi người ngưỡng mộ, không khác một chút nào so với nhiếp chính vương. Được, chúng ta cá. Được thôi, nếu nhiếp chính vương thắng, chúng ta sẵn sàng chết. Nếu chúng ta đủ may mắn để giành chiến thắng, yêu cầu nhiếp chính thực hiện lời hứa của mình. Đó là tất nhiên. Yên tâm, bản vương muốn cho các người biết, mấy người các ngươi không là gì so với bản vương. Người đâu? Mang dụng cụ của ta lên. Trương Tể muốn phân biệt 7 màu của mặt trời. Thần thánh cũng không thể. Chờ chết đi. Ta có nên ngăn hắn lại không? Quên đi, trường hợp xấu nhất là ta cầu xin thừa tướng tha mạng cho hắn. Đó là gì? Là lưu ly phải không? Nhiếp chính vương dùng nó để phân ánh sáng sao? Đó chỉ là một tấm kính tương đối trong suốt. Chả phải báu vật gì. Ngươi làm thế nào? Làm vậy thì có ích gì chứ? Quá lỗ bịch. Thế thì các ngươi xem cho kỹ nhé. Thế thì các ngươi xem cho kỹ nhé. Thực sự tách biệt. Đúng là 7 màu. Không thể nào. Sao có thể như thế được? Vương gia, tha mạng. Ta không dám cá độ nữa. Nhiếp chính uy danh, tiểu nhân biết sai rồi. Hóa ra hắn có cách. Thảo nào hắn đồng ý giúp ta chọn nam nhân. Đúng là một đại thần tháo vát và lắm tài. Hỗn xược. Trên đại điện, trước mặt bệ hạ, người muốn nuốt lời. Người không biết đây là tội lừa dối hoàng đế sao? Thừa tướng cứu ta, ta không muốn chết. Đừng quên những gì ngươi đã hứa với chúng ta. Các người, nhiếp chính vương, chúng đều là con gia đình quý tộc, không dễ xúc phạm. Ngoài ra, họ đều nổi tiếng trong thiên hạ. Nếu bị giết, sẽ ảnh hưởng đến bệ hạ. Xin nhiếp chính hãy rộng lượng tha cho họ. Xin nhiếp chính tha mạng. Nếu đã như vậy, vậy bản vương sẽ cho thừa tướng chút mặt mũi, cho phép họ dùng tiền để mua mạng sống. Một triệu lượng. Ta không có nhiều tiền vậy.
Không sao. Ngươi không có nó, nhưng người nhà của ngươi thì có. Ngươi chỉ cần ký tên, bản vương sẽ cử người đi lấy tiền. Ngươi không cần phải xuất hiện. Thỏa thuận cũng soạn sẵn. Chẳng lẽ hắn đang nghĩ tới bước này từ trước rồi sao? Đừng có quá đáng. Vậy hãy hoàn thành vụ cá độ vừa rồi. Ta ký, ta ký. Ta ký, ta ký. Vì cả hai đều trượt kỳ thi của nhiếp chính, vậy lại bỏ tất cả. Bãi triều. Bệ hạ, khoan đã. Hôm nay còn nước lớn lắm, thủy triều rút chậm. Xin bệ hạ hãy cho họ một cơ hội nữa. Nhiếp chính vương, hãy ra để tiếp đi. Chúc may mắn. Được rồi. Bệ hạ, bản vương vừa hỏi họ. Thực sự là có chút hơi khó. Vậy thì hãy cho cả hai một cơ hội khác. Vậy thì trẫm sẽ cho ngươi một cơ hội khác. Cảm ơn bệ hạ, tiểu nhân sẽ nỗ lực hết mình. Nhiếp chính vương, mời ra đề. Vì từ giờ trở đi, các người có thể là người đồng hành của bệ hạ, nhất định phải cùng bệ hạ đối mặt với mọi nguy hiểm, giải quyết chuyện khó khăn. Vì vậy, lòng can đảm là một phẩm chất thiết yếu. Lần này, bài kiểm tra cho vòng này là lòng can đảm. Kiểm tra lòng can đảm. Đúng. Lòng can đảm là quan trọng. Ta lớn lên đã biết chiều chó, 15 tuổi biết vờn mèo. Không có gì ngoài lòng can đảm. Ta đã từng xem phim ma không tè rầm, vài con ma nữ không làm gì được ta. Xét về lòng dũng cảm thì ta không hề thua kém ai. Có vẻ như vòng thi lần này, điều đó không khó đối với cả hai người. Mang vào. Nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Dám hỏi nhiếp chính, vòng này thi như thế nào? Vòng đánh giá này chủ yếu là nồi chảo dầu. Hai người ai có thể làm được điều này? Đưa tay lấy được đồng xu ra thì sẽ thắng. Chảo dầu nóng thế, sao tay không có thể lấy được? Chảo dầu nóng vậy. Điều này còn đau đớn gấp vạn lần so với việc bị dao chém. Đại gian thần, ngươi thật độc ác. Sao vậy? Hai vị có thể bắt đầu ngay bây giờ. Vừa rồi không phải ngươi đang khoe khoang sao? Tại sao bây giờ lại không dám? Bẩm bệ hạ, tiểu nhân không dám. Tiểu nhân cho rằng trên đời không ai làm được. Sao người biết không ai có thể làm được? Đề bài là nhiếp chính người ra. Nếu có năng lực, nhiếp chính hãy tự làm đi. Không sai, nếu nhiếp chính có thể làm được, ta tâm phục khẩu phục. Vậy bản vương sẽ cho tay vào, lấy tiền xu cho người xem. Bản vương lấy ra rồi. Thực ra đã lấy nó ra rồi. Sao có thể như thế được? Đúng, sao có thể được? Ta không tin. Đây là mình đồng ra sắt sao? Cái chảo dầu này nhất định có vấn đề. Thừa tướng, ngươi nói chảo dầu này có vấn đề. Thừa tướng, nếu đã nghĩ có vấn đề, sao không tự mình thử? Ngươi, mọi người vừa chứng kiến toàn bộ quá trình. Nếu có gian lận, có thể qua mắt được mọi người sao? Vì không ai trong số các người thông qua bài kiểm tra. Vậy thì chuyện chọn chồng của ta nên kết thúc ở đây. Đợi đã. Ta hiểu rồi, không có chút dầu nào trong đó cả. Nói cách khác, không phải tất cả đều là dầu mà là giấm. Đó không phải là dầu thì là gì? Là giấm. Giấm sao? Đúng rồi, chính là giấm. Các vị, vì giấm và dầu khác nhau, dù có đun nóng, nó cũng không làm bỏng tay được. Đó là lý do vì sao nhiếp chính có thể bình an vô sự. Nếu ngươi không tin ta, hãy tự mình đến ngửi. Mọi thứ bay ra ngoài đây đều có mùi giấm. Đúng là vậy. Công tử lợi hại quá. Nếu đúng vậy, chúng ta đã bị ngươi lừa dối. Ta tuyên bố, cả hai chàng trai đã giành chiến thắng trong vòng thi này. Xin bệ hạ, hãy chọn một trong hai người tốt nhất để chuẩn bị đám cưới. Khoan đã.
Điều ta vừa nói là ai có thể lấy được tiền xu từ đây là vượt qua. Ta không nói đó là dầu hay giấm. Nếu như ta thực sự đã thay thế mọi thứ ở đây bằng dầu, có người nào còn dám hành động không? Nếu đã như vậy, hai công tử hãy bắt đầu. Ngay cả Nhiếp Chính Vương da mềm thịt mềm cũng không sợ. Ta, Vương Tấn, rất giỏi võ thuật. Có gì mà phải sợ nhỉ? Tay ta. Trong này không có giấm à? Chuyện này là sao? Tất cả giấm đã bay hơi. Bây giờ toàn là dầu. Tại sao lại thế này? Vì bản vương có thần công hộ thể, và cơ thể của ngươi là phàm nhân, tất nhiên ngươi sẽ bị tổn thương. Vương Tấn, ngươi bị loại. Nếu đã như vậy, thế thì vấn đề chọn chồng của ta, bệ hạ, vẫn còn ta. Ngươi không thấy chuyện vừa xảy ra sao? Tại sao ta phải sợ chứ? Ta đã gây ra mất mát lớn cho gia đình mình. Không cưới bệ hạ, cả nhà sẽ không tha cho ta. Không sai. Là một người đàn ông, sao phải sợ trước một chiếc chảo dầu? Công tử không làm gì sai cả. Quả nhiên là có dũng khí, cũng rất liều lĩnh, có thể làm nhiều chuyện vì bệ hạ. Nhiếp Chính Vương, ta đã lấy được. Nữ đế là của ta. Ngươi quả nhiên không làm ta thất vọng. Nhiếp Chính Vương, có thể công bố kết quả được không? Ta tuyên bố, những người đã vượt qua kỳ thi này không có ai. Ngươi nói gì? Bản vương nói, không có ai vượt qua vòng kiểm tra này. Nhiếp Chính Vương, bản thân ta đã lấy được tiền đồng. Tại sao không có ai vượt qua? Đúng, cũng đã có người lấy được. Trước sự thật, hắn vẫn muốn lừa dối, nhưng hắn thực sự đã lấy nó ra. Ta thấy ngươi đang có nhầm lẫn. Sự thật là sự thật, ngươi đừng một tay che trời. Thừa tướng không biết suy xét sự việc sao? Ta vừa nói, bài kiểm tra là lòng can đảm. Lấy đồng xu ra khỏi chảo dầu, không can đảm sao? Dĩ nhiên là không. Làm điều đã biết không thể làm, đó là hành xấu liều lĩnh. Bàn tay này bị bỏng, sao ngươi có thể cưới hoàng thượng? Lẽ nào các ngươi muốn một kẻ phế vật sẽ trở thành cha của thiên hạ đại Chu sao? Ngươi có muốn thể diện nhà họ Chu nữa không? Nhưng ngươi vừa nói rõ ràng, miễn là lấy được tiền đồng, ta sẽ thắng. Vậy bản vương sẽ để ngươi chết. Ngươi sẽ chết hay không? Ngươi không biết cách đánh giá tình hình, ngươi không biết cách kiểm tra câu hỏi. Làm người chồng phải biết co và dỗi. Ngươi chưa nghe lời dạy của các vị thánh sao? Ngươi có xứng đáng kết hôn với bệ hạ không? Người đâu? Kéo tên liều lĩnh này xuống dùng chấm. Ta không tin. Bệ hạ, ta không phục. Bệ hạ, ta không phục. Thừa tướng, chấm rất không hài lòng với tầm nhìn của ngươi. Lần sau nhớ mở to mắt mà chọn nhé. Bãi triều. Trương Tề, người đợi đấy. Cuộc vui vẫn chưa đến lúc. Bản vương nói, việc chọn người là tùy ngươi. Nếu ngươi tìm được người giỏi, ta sẽ thua. Không ngờ ta lại kiếm được tổng cộng 50 triệu lạng từ việc chọn chồng. Trương Tề, tên đại gian thần, thực sự có tài lẻ. Bản vương sẽ coi đó là lời khen ngợi của bệ hạ. Nhiếp Chính đến đây làm gì? Chấm không lệnh ngươi đến. Tất nhiên ta ở đây để chia tiền. Ngươi định chia số tiền này thế nào? Đó toàn là bản vương làm. Nếu không, cô vẫn không biết mình sẽ vào phòng tân hôn với ai. Ngươi muốn thế nào? 70%? Cái gì? Ngươi chỉ cho ta 70%? Là của ta. 30% còn lại vẫn phải xem. Nhìn mặt bản vương. Nhìn mặt ngươi. Đúng vậy. Vậy chấm khác nào một kẻ quỳ gối ăn xin. Nếu bệ hạ nói vậy,
có thể quỳ xuống ăn xin. Bao nhiêu người muốn quỳ nhưng không được. Nếu trẫm chỉ đứng mà muốn 70%, vậy thì cô có quỳ xuống cũng không có một xu. Nhưng trẫm muốn tất cả chúng, vậy thì chỉ có thể quỳ xuống. Nhìn vào mặt ta, ta sẽ quỳ. Phải quỳ. Bản vương nói rồi, tùy vào tâm trạng của ta. Đúng là bắt nạt người quá đáng. Người không xong với ta đâu. Hắn không chỉ hủy một cánh tay của ta, cũng tiêu tốn của ta vài triệu lạng. Giết hắn cũng không làm vơi đi hận thù trong lòng ta. May là ta bị loại sớm, ta không tốn nhiều tiền. Này không sao. Tại sao chúng ta không hợp lực và trực tiếp ám sát hắn? Thừa tướng nhân cơ hội này lên ngôi. Vớ vẩn, đi ám sát cái gì? Kẻ ngốc cũng biết là các ngươi làm. Có lấy được thiên hạ thì cũng gặp vô vàn rắc rối. Vậy thì sao? Ta có kế hoạch của riêng mình. Hãy chờ mà xem. Không phải ngài đến chỗ bệ hạ để kiếm tiền sao? Sao không có một xu? Đã bị người khác lấy đi. Lấy rồi. Làm thế nào mà lấy được? Quỳ xuống. Quỳ xuống có thể kiếm tiền sao? Cô không cần. Cô Á, qua đây. Sao cô lại tới đây? Vương gia không biết mình đã làm gì sao? Này, phải chịu trách với nô gia. Chịu trách nhiệm. Bao lâu? Nửa tháng. Đừng nói vớ vẩn. Ta mới gặp cô chưa đầy nửa tháng. Sao đã nửa tháng tuổi rồi? Cô định cho ta đổ vào sao? Vương gia đang nói gì vậy? Ta đang nói vương gia đóng cửa Bạch Hoa lâu. Không có việc làm. Kết quả là nô gia và các chị em bị mất thu nhập. Không có chỗ đi. Là vậy sao? Được rồi, bản vương hiểu rồi. Bản vương sẽ đến gặp cô sau. Không cần phải thế. Ngay hôm nay đi. Vương gia không để ý sao? Nô gia, đói nên gầy đi. Vương gia, ngài thật thô lỗ. Tháo cả bông tai của ta. Nói xem, nàng cảm thấy tốt chứ? Vương gia hài lòng không? Ta rất hài lòng. Hoa khôi phục vụ, sao bản vương có thể không hài lòng? Vậy nô gia đi tìm tất cả các chị em, giúp vương gia 3.000 mỹ nữ trong hậu cung. Vương gia nghĩ thế nào? Đây, liệu có quá nhiều không? Không nhiều, không nhiều chút nào. Vương gia có mọi quyền lực. Trên vạn người. Nếu không có hàng ngàn mỹ nữ, sao xứng với địa vị của người? Vậy thì hãy mau làm đi. Từ từ, ta phải ăn đủ đã. Ba ngàn mỹ nữ trong hậu cung, ta nghĩ hay là miễn đi. Ta không đủ khả năng. Không chịu nổi mất. Ngài không quan tâm đến chúng ta sao? Không, bản vương có ý tưởng mới. Bản vương sẽ tìm ra một giải pháp chưa từng có cho nàng. Cái gì? Ngươi muốn biến Bạch Hoa lâu của ta thành câu lạc bộ? Không sai. Bản vương muốn đưa các ngươi đến con đường cao cấp. Kiếm tiền bằng tài năng, chứ không phải vốn tự có. Vương gia, ngài không biết ngành công nghiệp này cạnh tranh thế nào đâu. Khó lắm. Đang nằm để kiếm tiền, giờ lại bắt đứng kiếm tiền. Bản vương nói được làm được, chắc chắn sẽ kiếm được. Đi tìm cho ta một thợ may. Bản vương sẽ thiết kế quần áo cho các cô. Quần áo gì? Váy lụa đen, giày cao gót, đồng phục thủy thủ, sơn xám, bikini. I'm talking all the wrong way. I am a creep car. You wanna be the creep car? I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen car. I'm a queen car. Take that photo. I'm a queen car. I'm a queen car. Vương gia đúng là thiên tài.
Loại quần áo và sự giác ngộ này chưa từng thấy. Cái tên Buckingham còn quyến rũ hơn Bạch Hoa Lâu. Thiên tài ơi thiên tài, ta vẫn không tin đám cô nương đó kiếm được tiền. Liệu có khách không? Đừng lo, sẽ có khách. Cũng sẽ có bạc. Bản vương đã làm dịch vụ chân dài cao cấp. Điều này đã được chứng minh trong thế kỷ 21. Một trong những mô hình kinh doanh thành công nhất. Ôi trời, vương gia ơi, chúng ta đưa hàng trăm người đến. Không ai muốn. Một số người nói họ nói nó quá nhàm chán. Cái gì? Chỉ nói không thì không kiếm được tiền. Chắc chắn sẽ không thể. Truyền lệnh của ta, bất cứ ai có tài sản vượt quá 10.000 lạng, trong 3 ngày hãy đến Buckingham để tiêu tiền một lần. Nếu không cả nhà sẽ vào tù. Hay. Điều này không tốt, phải không? Bản vương là đại gian thần. Bản vương có nổi loạn là đương nhiên. Cùng lắm thì bắt vài người làm gương. Đi đi. Dạ. Ngồi đi. Ngồi xuống. Sao lại bắt ta? Ta muốn vui chơi ở đâu kệ ta. Sao ngươi lại bắt đến đây? Gợi cảm phải không? Đúng rồi, ta rất phấn khích. Ta bỗng thấy thê thiếp mình không còn thú vị nữa. Đúng vậy. Nói xin chào với các thượng khách. Chào thượng khách. Khiêu vũ cho các thượng khách. Đi, phục vụ rượu cho hai thượng khách. Rót rượu. Mời hai vị. Ngon chứ, không tệ. Ta đã uống rất nhiều loại. Ta chưa bao giờ nếm loại rượu nào ngon vậy. Đây là rượu nút lá chuối. Ta học được từ Việt Nam. Vương gia biết nhiều. Có món gì hay ho không? Tất nhiên rồi. Nhìn đằng kia. Đó gọi là danh sách phần thưởng. Người có thể liệt kê những cô gái người thích. Ai chi nhiều tiền hơn có thể đứng đầu danh sách. Là đại ca. Cái này khác gì xin tiền. Đúng, dù ta có tiền ta cũng không ngốc. Đi thôi, dừng lại xem ai dám đi. Ngồi xuống. Hỗn xược. Đến lãnh thổ của bản vương. Muốn đến thì đến, muốn đi thì đi sao? Lẽ nào ngươi là to gan? Thấy nhiếp chính sao không hành lễ? Bái kiến nhiếp chính vương. Hai thượng khách đến đây tốn bao nhiêu lượng bạc? Bẩm vương gia. Hai thượng khách bắt đầu từ lúc vào cửa. Phí vào cửa là 30 lạng, phí chỗ ngồi là 100 lạng, phí đồ uống là 100 lạng, xem búa giá 100 lạng, tổng cộng 330. 330. Quá đắt. Tặng thêm 2 ngày cho hai vị đứng đầu danh sách. Và thêm một thẻ thành viên nữa. Tổng giá là bao nhiêu? 100.000 lượng. Vương gia tha mạng, ta làm gì có nhiều tiền vậy? Vì ngươi không có nhiều tiền, ta đã nghĩ ra một ý tưởng hay cho ngươi. Trong vòng 3 ngày, hai người tìm 100 người tới Buckingham để tiêu tiền. Như vậy, ta sẽ tặng miễn phí cho ngươi 100.000 lạng bạc này. Ngoài ra, sau này, hai người đến Buckingham, giảm giá 50% cho tất cả các giao dịch. Họ có tiêu 100.000 lượng mỗi người một lần không? Đừng lo, các dịch vụ của chúng ta tại đây đều có giá công khai. Tuyệt đối không ép. Điều quan trọng nhất, các cô gái của chúng ta ở đây có rất nhiều mánh khóe. Vương gia yên tâm, chúng ta phải quảng bá Buckingham thật tốt. Trong 3 ngày, đảm bảo danh tiếng của Buckingham sẽ lan rộng khắp kinh thành. Các nạn nhân đang xem phim tạp kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ.
Nhìn gì nữa, nhanh lên. Vương gia đã kiếm được rất nhiều tiền. Tiền vào như nước sông đà xả lũ. Có vài công tử giàu có chắc chắn sẽ chiếm vị trí đầu danh sách. Thậm chí họ còn đánh nhau để tranh nhau tặng quà. Ta còn không ngăn nổi. Vương gia, hóa ra có thể kiếm tiền bằng cách đứng, không phải dạng. Được rồi, hãy chú ý quan sát không để ai gây rối. Đúng rồi, kể tên tất cả các quan chức triều đình đến đây. Viết tất cả rõ ràng ra cho ta. Bản vương muốn nó. Được rồi, ta sẽ đi ngay. Tại sao nàng vẫn chưa đi? Nô gia không muốn đứng kiếm tiền, chỉ muốn dạng thôi. Nhưng ở đây cũng không có giường. Vậy, ta có thể quỳ xuống. Bệ hạ, Nhiếp Chính Vương làm vậy, đe dọa sự ổn định của đất nước. Cái gì? Có chuyện này sao? Tội gì mà lớn thế? Tại sao thừa tướng lại muốn luận tội Nhiếp Chính? Dựa vào thế lực của mình, ở Buckingham ép mọi người tiêu tiền để kiếm tiền. Các nạn nhân phải chịu đau đớn tột cùng. Ngay cả các đại thần cũng không tránh khỏi. Nếu điều này tiếp diễn, chưa kể làm tổn hại hình ảnh của triều đình, chắc chắn sẽ có bất ổn chính trị, gây nguy hiểm cho sự ổn định của đất nước. Xin bệ hạ minh xét. Hôm nay chấm cũng nhận được vài công văn, cũng về vấn đề này. Không biết Nhiếp Chính có gì để nói không? Vô lý. Buckingham luôn ký giá rõ ràng, không bao giờ ép người khác tiêu tiền. Về phần ngươi nói ta kiếm tiền của họ, là do họ sẵn sàng chi tiền hưởng dịch vụ. Ngươi không biết đâu, ta thậm chí không thể ngăn họ. Vô lý. Muốn vào phải tốn 30 lạng bạc, một chai rượu giá 100 lạng, và muốn có tên trong danh sách phải chi cả trăm. Sao mà mức giá quá cao vậy lại có thể do khách hàng tự nguyện? Về cơ bản, có vẻ như người đang âm mưu gì đó, chuẩn bị làm phản. 100 lượng. Thực sự tàn nhẫn. Việc này cần phải xem xét. Này, không đúng nhé. Lý đại nhân, ta nhớ bộ da mép của ngươi. Lý đại nhân, ngươi không phải là Lý công tử phong lưu sao? Ngươi nói bậy, hạ quan không biết gì về Lý công tử đó. Vương đại nhân, một vò rượu 100 lạng. Không phải ngươi đã mua hàng nghìn vò sao? Làm gì có, ta không có tiền. Trần đại nhân, ta nhớ lần cuối cùng ngươi xem Tiểu Hồng búa cột, ngươi không ngần ngại nói xấu con vợ già ở nhà, có hay không? Và còn Lưu đại nhân, ta nhớ lần cuối cùng ngươi điền vào chỗ trống, ngươi muốn chơi kiểu quát vở lay roi may, có hay không? Bệ hạ, đã thấy chưa? Xin hỏi mọi người trong đại điện, nếu có ai chưa từng đến Buckingham, vui lòng giơ tay. Ngay cả hoạn quan cũng đã đến đó. Thừa tướng, ngươi đi hỏi họ ngay bây giờ. Ta có ép họ đi không? Kể cả có như vậy, tuy mô hình kinh doanh của Buckingham là do người sáng tạo, sao ngươi dẹp các cửa hàng khác? Thừa tướng, ngươi ghen tị với ta, có hay không? Ngươi không thể tự mình nghĩ ra nó. Bệ hạ, xin hãy tìm công lý. Được rồi, nếu ngươi vẫn muốn giữ thể diện, hãy kết thúc vấn đề này tại đây. Ồ, đúng rồi, Nhiếp Chính Vương, chấm, có chuyện khác muốn bàn với ngươi. Bệ hạ muốn gì ở bản vương? Tiền. Ta muốn tiền của Buckingham. Buckingham là của bản vương, bệ hạ lại muốn tiền từ nó. Cả Giang Sơn là của chấm. Tiền của Buckingham đương nhiên cũng như vậy. Giang Sơn có thuộc về bệ hạ không? Còn phải nhìn mặt bản vương. Giang Sơn có thuộc về bệ hạ không? Còn phải nhìn mặt bản vương. Nhưng chấm chỉ muốn chia sẻ số tiền. Lợi nhuận đáng kinh ngạc như vậy. Vậy người phải quỳ xuống và nhìn vào mặt bản vương.
Nhưng chấm chỉ muốn đứng. Vậy chúng ta chỉ có thể... Bệ hạ, có chuyện rồi. Có chuyện gì thế? Sứ thần Tề quốc sẽ vào kinh sau 3 ngày, nói muốn cầu hôn bệ hạ. Đề nghị kết hôn với ta. Vâng, chính là ngũ hoàng tử của bọn họ đang ở đây. Và trưởng công chúa Nhiếp Chính Vương. Ngũ hoàng tử không giống Thôi Hạo. Chấm muốn xem ngươi giải quyết chuyện này thế nào. Việc ta phản ứng thế nào không quan trọng. Điều quan trọng là bệ hạ phải chia lại số tiền kiếm được lần này cho ta. Vương gia cho tìm thuộc hạ có chuyện gì? Tìm tất cả những thợ thủ công giỏi nhất kinh thành cho ta. Ta muốn chế tạo vũ khí. Vương gia, những thợ thủ công giỏi nhất đều trong cung. Ta sợ họ không muốn đến. Vậy trói cả nhà chúng lại, thuận tiện cho việc giám sát tập trung và bí mật. Sợ là không phù hợp. Bản vương là một đại gian thần. Ta có thể giết cả gia đình họ. Nói gì đến trói người. Tuân mệnh. Vương gia, không hay. Thợ thủ công gây rối, không muốn làm việc. Hỗn xược. Đưa kẻ cầm đầu đến đây. Vâng. Vương gia, họ đây rồi. Hỗn xược, gặp Nhiếp Chính. Sao không quỳ? Quỳ trời đất, quỳ cha mẹ, không quỳ đại gian thần. Bây giờ ngươi có 2 cơ hội để đặt câu hỏi cho bản vương. Tại sao lại bắt gia đình chúng ta? Bởi vì ngươi không giúp ta làm việc. Ta là người của thừa tướng. Không sợ thừa tướng đến tính sổ với người sao? Không sợ. Vương gia làm vậy có quá đáng không? Bản vương nói rồi. Ngươi chỉ có 2 câu hỏi để hỏi. Đừng hỏi câu thứ 3. Hoàng tử mạnh trấn áp người khác. Đừng lo, chúng ta sẽ cố hết sức làm ra vũ khí theo ý ngài. Không sợ vì ta có ý tưởng này. Tất cả đều phải chết. Bây giờ ngươi có câu hỏi gì? Không. Vậy thì ngươi có thể giúp ta làm hết sức mình không? Ta chắc chắn có thể làm được. Tiểu nhân đảm bảo tất cả sẽ làm hết mình. Sẽ làm theo ý vương gia. Nhìn thấy chưa? Bản vương nói rồi, không có gì là không thể thực hiện khi giết vài người. Nếu không được, vậy giết thêm vài tên nữa. Vâng, thuộc hạ biết rồi. Thừa tướng, không hay rồi. Thợ thủ công của chúng ta đều bị Nhiếp Chính sát hại. Những thợ thủ công còn lại cũng bị hắn điều khiển. Trương Tề, thật quá đáng. Ngài có muốn thuộc hạ đi cướp lại không? Không cần. Sứ giả Tề quốc đã đến kinh thành. Ta sẽ có một kế hoạch lớn hơn. Đừng để điều nhỏ nhặt này ảnh hưởng đến kế hoạch tổng thể. Bệ hạ, muốn gì ở bản vương? Sứ giả Tề quốc đã trình công văn, muốn ta gả cho ngũ hoàng tử. Có thể kết hôn chứ? Bây giờ là lúc kết hôn. Nhưng đợi đến khi kết hôn, họ sẽ cố hết sức để đưa người rời khỏi Đại Chu đến Tề quốc. Lúc đó thì không thể quay lại. Vì vậy, ngươi muốn tận dụng chiếm ngai vàng của ta. Này, ta đã nói với cô bao nhiêu lần trước đây. Ta không thích chiếc ghế đó. Ngồi đau mông bỏ mẹ. Ta thích ghế Hòa Phát hơn. Vì vậy, bản vương không quan tâm. Nhưng thừa tướng của cô cũng là hoàng thúc của cô. Hắn nhất định sẽ không bỏ lỡ cơ hội này. Nói hay lắm. Lần này Tề quốc đến cầu hôn, chính thừa tướng đã nhúng tay vào. Hắn đang cố gắng đẩy ta ra khỏi đất nước. Ngươi nên đối phó thế nào? Ta đã nói rồi mà. Họ chỉ đến đây để đưa tiền cho chúng ta. Nhưng lần này chia tiền thế nào? Cô quyết định. Ngươi đi đâu? Đến gặp Tề quốc. Ta nghe nói trưởng công chúa Tề quốc. Cô ấy là một mỹ nhân. Ta phải đi gặp. Quả nhiên đàn ông không có thứ gì tốt. Nhiếp Chính Vương đến có việc gì? Từ lâu ta đã nghe nói công chúa Tề quốc xinh đẹp thơm tho. Hôm nay được gặp, quả nhiên đồn đúng như lời. Nhiếp Chính phải nói là đúng như lời đồn. Đây là mục đích chính. Mục đích thứ yếu là tôn vinh vẻ đẹp của công chúa. Nhân tiện có chuyện hợp tác với công chúa. Nói về hợp tác, Nhiếp Chính và bổn công chúa thì có gì để hợp tác?
Công chúa đến cầu hôn bệ hạ Đại Chu. Hắn thực sự muốn giúp ta sao? Sao có thể? Cảm ơn nhiếp chính đã có lời, nhưng bổn công chúa sẽ tự mình làm. Không phiền ngươi. Cô nghĩ mình sẽ thành công khi hợp tác với thừa tướng sao? Sao ngươi biết thừa tướng sẽ giúp ta? Hắn là kẻ thù truyền kiếp của ta. Ta biết mọi thứ về hắn. Tại sao ngươi muốn giúp? Bởi vì cách duy nhất là để bệ hạ lấy chồng. Bản vương có thể có cớ để đưa cô ta xuống một cách chính đáng. Để làm phản, tận dụng cơ hội. Ta đã nghĩ nhiếp chính vương đáng ngưỡng mộ và trung thành. Không ngờ ngươi cũng là một đại gian thần nổi loạn đáng khinh. Nói, điều kiện gì 500.000 lượng? Nhiếp chính vương, ngươi khẩu vị quá lớn phải không? 600.000 lượng, ngươi không nghĩ quá nhiều sao? 800.000 lượng. Thêm, hãy ngủ với ta một đêm. Nhiếp chính có thể không tôn trọng ta, nhưng người không sợ đội quân triệu người Tề quốc sao? Bản vương bây giờ hơi sợ một chút. Nhưng cô không thể xử lý được ta. Cô nghĩ động đến ta dễ vậy sao? Đừng quên, người mà Tề quốc muốn kết hôn là nữ đế Đại Chu. Đừng tưởng chỉ có mình Tề quốc có thể tiêu diệt Đại Chu. Các người muốn lấy nữ đế, trở thành chư hầu của Tề quốc. Bổn công chúa là cành vàng lá ngọc. Ngươi đừng mơ. 1 triệu lạng, trong đó 200.000 lạng sẽ được coi như một đêm của công chúa. Giá này hợp lý chứ? Có thể cho tiền, nhưng đừng quên lời hứa của ngươi. Công chúa của Nhiên Hạo Sảng. Vậy sáng mai chờ tin tốt của công chúa. Ngươi, đồ lưu manh, bổn công chúa sẽ không tha cho ngươi. Công chúa sao có thể đồng ý cho hắn 1 triệu lạng dễ dàng như vậy? Ai nói sẽ cho hắn 1 triệu lượng? Số tiền này chỉ tồn tại trong túi hắn vài ngày. Nghĩa là sao, công chúa? Hãy đi báo tin này cho Chu Bưu. Hắn sẽ giúp chúng ta thu hồi 1 triệu lượng. Và hắn cũng phải cảm ơn chúng ta vì đã làm việc nghiêm túc. Thủ đoạn mượn dao giết người của công chúa thật là thông minh. Việc này không đơn giản vậy. Phải chơi hết mình đó. Trương Tề, ngày mai ta sẽ cho người thấy bổn công chúa có thể làm gì. Nhiếp chính tươi cười vậy. Chẳng lẽ tối qua có chuyện vui? Thừa tướng thật có mắt nhìn. Ta không có nhiều việc phải làm, chỉ là có rất nhiều điều hạnh phúc. Biết đâu nhà ngươi sẽ sớm có tang lễ. Ngươi, vương gia có ẩn ý trong lời nói này, hãy cẩn thận. Vẫn chưa rõ ai sẽ cho nổ tung ai. Công chúa Tề quốc từ xa đến, có việc gì? Ta đến cầu hôn bệ hạ thay cho ngũ đệ của ta. Cái gì? Cô ta thực sự đến để cầu hôn? Tuy nhiên, vấn đề này có thể bàn sau. Trước đó, ta có việc quan trọng. Có việc quan trọng gì? Bệ hạ, vấn đề này hãy để bản vương nói. Nhiếp chính vương có ý định làm gì? Được rồi, người nói đi. Bẩm bệ hạ, đặc phái viên của Tề quốc, công chúa Ninh An đã hối lộ thần. Cái gì? Ta hối lộ ngươi? Không sai, số tiền lên tới 1 triệu lượng. Nhiều vậy sao? Thật không thể tin được. Ngươi, sau khi bị thần từ chối, cô ấy còn làm gì? Còn quyến rũ thần. Lại còn quyến rũ. Thật quá đáng. Ngươi nói láo. Bổn công chúa sao có thể quyến rũ người? Được rồi, bản vương vừa rồi chỉ nói đùa. Bệ hạ, thực ra là như thế này. Thần mê vẻ đẹp của công chúa, nhưng vì là công chúa, còn thần chỉ là một thượng thư. Cô ấy làm hoen đố thần. Người đang nói nhảm. Bệ hạ, rõ ràng là hắn yêu cầu ta hối lộ. Và hắn còn nói muốn bổn công chúa tình một đêm với hắn. Vậy ngươi đồng ý không? Dĩ nhiên là không. Chỉ là bổn công chúa cho hắn 1 triệu lạng mà thôi. Hắn đã hứa với ta, bệ hạ nhất định sẽ đồng ý cuộc hôn nhân này. Nhiếp chính, người muốn sứ giả hối lộ mình, cố ý làm hại bệ hạ, đây là tử tội. Thần đã biết lỗi. Bệ hạ, thần sẵn sàng giao toàn bộ số tiền hối lộ vào ngân khố nhà nước. Mong được tha thứ. Được, thừa tướng, còn gì để nói nữa không? Ngươi, bệ hạ, bổn công chúa không đồng ý với hình phạt này, trừ khi ngươi cưới ngũ đệ của ta. Nếu không, Tề quốc của chúng ta nhất định sẽ không bỏ cuộc. Sứ giả ta đã nói ra sự thật với bệ hạ. Đội quân Tề 300.000 của chúng ta đã được tập hợp đông đảo. Chỉ cần gửi một lá thư, các ngươi hãy chờ để bị tiêu diệt đi. Cái gì? 300.000 người? Dũng khí rất mạnh.
Nếu phải chiến, chúng ta sẽ khó thắng được. Hỗn xược, dám đe dọa chúng ta trước triều, trước bệ hạ. Người đâu? Bắt tất cả chúng lại. Dừng lại, chúng ta là sứ giả Tề quốc. Trương Tề, ngươi đang kích động một cuộc chiến sao? Chu Biêu, ngươi có biết không? Tề quốc muốn tấn công Đại Chu dựa vào bệ hạ. Tề quốc không lấy được bệ hạ, mối đe dọa sẽ bị giảm xuống. Ngươi không bảo vệ mình, mà lại nói cho người ngoài, ngươi trung thành với đất nước sao? Ngươi nên bị xử tử. Ngươi, thật kiêu ngạo. Dù lời nói có ngông cuồng, nhưng cũng là vì chấm. Thừa tướng thân là hoàng thúc, thật làm chấm thất vọng. Người đâu? Người đâu? Làm ơn đưa hai kẻ đã làm nhục chấm đi. Bệ hạ, ngài thực sự không sợ gây chiến với Tề quốc của ta sao? Chấm, tất nhiên là sợ. Nhưng nếu người dám tống tiền ta bằng điều này, chấm, dù có hy sinh cả Giang Sơn, cũng sẽ chiến đấu với Tề quốc đến cùng. Đưa chúng đi. Thừa tướng, hãy cứu chúng ta. Ngươi đã hứa với chúng ta, ngươi không thể im lặng. Bệ hạ, dù họ có tội, nhưng hãy cân nhắc giải quyết. Thừa tướng nói đúng. Rốt cuộc, họ có một địa vị đặc biệt, không nên đắc tội. Đúng, không nên đắc tội. Vậy Nhiếp Chính Vương nghĩ thế nào? Hay là thế này, hãy để họ nộp tiền phạt 1 triệu lượng. Khốn nạn, sao lại vô lý vậy? Thừa tướng nếu không hài lòng, vậy kéo hắn ta ra ngoài và giết. Công chúa Tề quốc, hoặc nộp phạt, hoặc bị chặt đầu. Hãy chọn đi. 1 triệu lượng sẽ được đưa sau. Chờ đó, chuyện này chưa xong đâu. Lần này, chia tiền thế nào? Chia theo kiểu đứng, quỳ hay nằm? Không đứng, không quỳ, cũng không nằm, bởi vì chấm muốn tất cả. Người có quá tham lam không? Không làm gì mà muốn ăn cả. Đừng quên 2 triệu người đã hứa. Hãy nhanh giao nộp. Điều đó còn phụ thuộc vào tâm trạng của ta. Nếu làm ngươi hài lòng, ta sẽ có tất cả, phải không? Bệ hạ, có chuyện gì thế? Mật vụ báo về 200.000 quân của thừa tướng hiện đang đóng gói hành lý, có dấu hiệu chuẩn bị lương thảo. Lẽ nào hắn thực sự định tạo phản? Sao hắn dám khi ta còn ở đây? Bây giờ là ngày bộ đội biên phòng luân phiên phòng thủ. Nếu ta hỏi hắn chắc chắn sẽ lấy đó làm cái cớ để bào chữa. Bệ hạ đừng sợ, cứ chờ xem. Ta đã có cách đối phó. Trương Tề, ngươi vừa ăn cắp vừa la làng, làm tổn hại đến hình tượng của ta. Đại nhân bình tĩnh, cho quân đội đến. Trương Tề và Chu Ly chỉ có thể quỳ xuống xin tha mạng. Việc huy động quân đội phải kín kẽ, chưa đến đường cùng, không được đi theo con đường tạo phản. Vì khi con đường này mở ra, đó là sai trái, hậu họa khó lường. Thuộc hạ đã ra lệnh huy động quân sự dưới danh nghĩa quốc phòng. Có điều thuộc hạ không hiểu, làm phản mà không nuôi quân, thừa tướng huy động quân đội làm gì? Tất nhiên là để dập tắt sự hỗn loạn. Dập loạn, ai dám tạo phản nữa sao? Vậy buộc hắn làm phản. Cử người đi bắt công chúa Tề quốc. Giết đi, đổ lỗi cho Trương Tề. Bệ hạ sẽ không thể bảo vệ hắn, để xem hắn làm được gì. Thừa tướng anh minh. Nhưng mà công chúa Tề quốc này có địa vị đặc biệt, thuộc hạ nghĩ chỉ cần giết phó sứ Đồng Thành là được. Hiệu quả cũng tương tự không kém. Cái gì? Phó sứ Đồng Thành của Tề quốc bị ám sát? Đúng vậy, đó là vào tối qua. Phó sứ bị giết. Chuyện này rắc rối rồi. Một tai nạn, chắc chắn sẽ gây ra một cuộc chiến. Điều tra xem ai đã làm điều đó. Tất nhiên là hắn. Đó chính xác là những gì Trương Tề, nhiếp chính của đất nước người, đã ra lệnh. Cái gì? Nhiếp chính ra lệnh? Thật là quá to gan. Công chúa, cô có bằng chứng nào chứng minh việc này là do ta làm không? Công chúa, chuyện này rất quan trọng. Hãy ăn nói thận trọng. Chính ngươi mới là người cần phải thận trọng. Kẻ ám sát đã thú nhận trước khi chết đêm qua, thực hiện dưới sự chỉ đạo của nhiếp chính Trương Tề. Giỏi lắm nhiếp chính. Ngang nhiên đòi công chúa hối lộ đã đành. Ngươi bị vạch trần, cho nên ngươi giết người để trút giận.
phải không? Dĩ nhiên là không. Bản vương cảnh báo công chúa, phó sứ Tề quốc không bị bản vương giết. Có bằng chứng đây, Nhiếp Chính Vương còn có thể bảo chữa sao? Đúng vậy, có đầy đủ bằng chứng. Mọi lời ngụy biện đều vô ích. Hoàng đế bệ hạ, việc Đại Chu giết sứ giả như một lời tuyên chiến. Nếu thủ phạm thực sự không bị đền mạng, đội quân 300.000 của Tề quốc chúng ta chắc chắn sẽ đến kinh thành trong thời gian sắp tới. Bệ hạ, Giang Sơn là quan trọng nhất, xin hãy mau quyết định. Bệ hạ, bản vương sẽ nói với cô một lần nữa. Giết sứ giả sẽ không mang lại lợi ích gì cho bản vương. Bẩm bệ hạ, hãy cho bản vương một ngày để tìm ra sự thật. Buổi trưa ngày mai, ta chắc chắn sẽ cho Tề quốc một lời giải thích. Sự thật đã được tiết lộ, còn phải điều tra sao? Công chúa, có sẵn sàng cho một ngày để Nhiếp Chính tìm ra sự thật không? Đồng ý chứ? Được. Bổn công chúa sẽ cho ngươi một ngày nữa. Buổi trưa ngày mai, bổn công chúa hy vọng vương gia có thể cho ta một lời giải thích. Nếu không thì quân đội Tề quốc của chúng ta chắc chắn sẽ hành quân tiếp cận kinh thành. Cho ngươi sống thêm một ngày. Buổi trưa ngày mai, xem ngươi làm được gì. Chấm muốn biết phó sứ của Tề quốc có thực sự là người ra tay. Bệ hạ nghĩ thế nào? Chấm nghĩ là có và cũng có thể không. Nhưng nếu người thực sự giết, người sẽ không phủ nhận. Bởi vì người có tất cả sức mạnh, người kiêu ngạo, đến chấm còn dám trêu chọc. Đại gian thần, người không phủ nhận bất cứ điều gì người đã làm. Bệ hạ cũng hiểu rõ ta đấy chứ. Chấm biết thì sao? Ngươi cần tìm bằng chứng cho thấy kẻ sát nhân là người khác. Bằng không, cho dù chấm không giết người, thừa tướng và Tề quốc cũng sẽ không tha cho người. Ta không cần bất kỳ bằng chứng nào để chứng minh sự vô tội của ta. Sao người khác tin được nếu không có bằng chứng? Ta chỉ cần để công chúa Tề quốc nói với thiên hạ. Cứ nói phó sứ Tề quốc bị tai nạn chết. Ngươi điên à? Công chúa Tề quốc muốn giết người ngay bây giờ. Sao có thể giúp ngươi? Chẳng phải bệ hạ trước đó cũng muốn giết ta sao? Sao bây giờ còn chia tiền kiều nằm với ta? Ngươi yên tâm đi, công chúa Tề quốc sẽ giúp ta. Ngươi còn đủ can đảm để đến gặp ta sao? Công chúa thơm như muối mít vậy. Dù nhìn thế nào ta cũng thấy vừa mắt. Tại sao ta không dám đến? Hỗn xược, ngươi đừng quên, ngươi đã giết phó sứ Tề quốc. Cô thực sự nghĩ bản vương làm vậy sao? Không quan trọng ai đã làm việc đó. Điều quan trọng là ta, Tề quốc, sẽ giết người. Đại Chu phải trả giá. Ví dụ như giết người, cưới bệ hạ. Vậy là cô đã tự mình làm điều đó. Không hẳn. Mọi chuyện không đến mức đó. Chỉ là có người tình cờ làm trước cho ta mà thôi. Được rồi, bây giờ ngươi đã biết sự thật. Ngươi đi đi. Cô nghĩ bản vương đến đây để điều tra sao? Ngươi không đến để điều tra. Sự thật không quan trọng với bản vương. Bản vương đến đây chỉ để nói với cô. Công chúa hãy thông cáo thiên hạ, phó sứ Đông Thành chết trong tai nạn, không liên quan đến Đại Chu. Ngươi muốn bổn công chúa thông cáo thiên hạ. Chuyện này không liên quan gì đến Đại Chu. Bổn công chúa nghe nhầm sao? Ngươi không thấy buồn cười sao? Sao ta phải giúp ngươi? Bởi vì nếu cô không giúp ta, ta sẽ điền vào chỗ trống của cô. Ngươi dám? Ta là công chúa Tề quốc, xung quanh toàn là lính canh. Đây là Đại Chu, đây là lãnh thổ của bản vương. Cô có thể thử ngay bây giờ. Có la hét gãy cổ họng, có ai dám đến cứu cô không? Người không sợ Tề quốc trả thù sao? Ta đã giết một sứ giả từ Tề quốc. Ta còn sợ điều gì nữa? Còn điều gì ta không dám làm? Ngươi điên thật rồi. Bổn công chúa sẽ không nhượng bộ. Có khả năng thì cứ việc. Ta đã đính hôn với Yến quốc. Nếu ngươi dám điền vào chỗ trống, Yến quốc tức giận, ngươi làm thế nào? Cô có dám để Yến quốc biết bị ta điền vào không? Không phải cả Tề quốc sẽ xấu hổ sao? Và Yến quốc sẽ thực sự gây chiến với Đại Chu vì cô sao? Được rồi, ta sẽ đi và nói với thiên hạ bây giờ. Nói rằng cô là một người phụ nữ phóng túng, đến quyến rũ bản vương. Cô nói xem Yến quốc có giúp Tề quốc trả thù Đại Chu chúng ta không? Đúng là một tên điên. Vì cô biết ta điên rồi. Sao vẫn còn chưa làm theo yêu cầu của ta? Bỏ ra, bổn công chúa hứa. Công chúa, anh Minh. Nhiếp Chính Vương, đã hết một ngày. Ngươi đã tìm thấy bằng chứng chưa? Thừa tướng thất vọng rồi. Ta thực sự phát hiện ra thông qua điều tra. Vậy Nhiếp Chính sẽ đưa ra bằng chứng. Sự thật là phó sứ Đồng Thành của Tề quốc đã chết trong một vụ tai nạn.
chẳng liên quan gì đến đại chu ta. Tại sao lại chết trong một vụ tai nạn? Vô lý. Công chúa Ninh An đã nói rõ, đó là một vụ mưu sát. Đừng có đổi trắng thay đen. Thông báo có chữ ký của công chúa Ninh An ở đây. Ngươi xem thì sẽ biết. Không thể nào, đó chắc chắn là giả. Trước mặt công chúa Ninh An, đừng mong thoát tội. Đúng hay sai? Công chúa Ninh An đến rồi, cứ hỏi công chúa sẽ biết. Công chúa Ninh An, đây là cô viết sao? Đúng vậy, là do bổn công chúa viết. Điều này là thật sao? Sao có thể? Công chúa Ninh An, cô không thể làm vậy. Đủ rồi. Bổn công chúa không cần ngươi dạy làm gì. Trương Tề, sớm hay muộn, ta sẽ giải quyết vấn đề này với ngươi. Được rồi, nếu là phó đặc phái viên của Tề quốc chết trong một vụ tai nạn, thế thì Nhiếp Chính vô tội. Tạ bệ hạ. Trương Tề, ngươi đợi ta đó. Trò vui chỉ mới bắt đầu. Bất cứ lúc nào. Công chúa, thực sự cứ để bắt nạt thế sao? Dĩ nhiên là không. Chuẩn bị nhân sự, ám sát Trương Tề vào đêm nay. Ta muốn mang lại sự hỗn loạn cho Chu quốc. Công chúa, toàn bộ đã bố trí sẵn sàng. Trương Tề, hãy xuống địa ngục đi. Chào. Bản vương đã chờ đợi cô rất lâu. Sao công chúa giờ mới đến? Sao người biết bổn công chúa sẽ đến? Bản vương có mối quan hệ tốt với cô, phải biết chứ. Người biết rồi thì sao? Ngươi chỉ có 2 người. Đi chết đi. Đây là loại vũ khí gì? Súng. Công nghệ cao. Cô là do Chu Bưu phái tới đây sao? Không phải, tự bản thân bổn công chúa. Bổn công chúa chỉ muốn giết người, cả thiên hạ sẽ nghĩ đây là Chu Bưu làm. Lúc đó, đại chu của người sẽ hỗn loạn, Tề quốc sẽ làm ngư ông đắc lợi. Không, bản vương nói cô được Chu Bưu cử đến thì là như vậy. Bản vương đã chờ đợi rất lâu để tiêu diệt hắn. Cảm ơn công chúa đã giúp đỡ. Vương gia, không hay rồi, thừa tướng tạo phản rồi. Đại điện đã bị chiếm. Cái gì? Hắn dám mạo hiểm trước thế lực thiên hạ. Nhưng thật tốt là hắn đã đến, ta đỡ phải tìm hắn. Đưa cô ta đi trước, đợi bản vương dẹp loạn rồi xử lý. Vâng. Người, đội quân 200.000 của Chu Bưu đã ở trước mắt. Người không có cơ hội đâu. Công chúa hãy đợi tin vui nhé. Cô không thể quay lại Tề quốc, hãy đợi ta quay về. Làm nương tử của bản vương, sinh cho ta thêm vài hài tử nữa. Ngươi, sinh hài tử. Buông ra. Bệ hạ, cháu gái tốt của ta. Không ngờ đến phải không? Chấm, tất nhiên đã đoán được. Phụ hoàng không trao quyền cho Nhiếp Chính. Ngoài việc để ngươi và Nhiếp Chính cân bằng nhau, là không thể tin tưởng ngươi. Lo lắng ngươi làm phản, ta thực sự hối hận. Không để Nhiếp Chính loại bỏ ngươi sớm hơn. Giang Sơn đại chu của ta, sao ta có thể để một cô bé quản lý được? Chỉ người có bản lĩnh mới đủ tư cách để thống trị thiên hạ. Suy nghĩ viển vông. Nhiếp Chính vương sẽ đến giải cứu ta. Nơi đây đã bị bao vây hoàn toàn bởi 30.000 quân của ta. Ta nghĩ hắn đã trốn khỏi thành để tìm quân tiếp viện. Tiếc thay, 300.000 quân của hắn vẫn còn ở biên giới. Hắn có huy động bây giờ. Khi quay về, mọi sự cũng đã an bài rồi. Trương Tề, người nói sẽ giữ ngai vàng của ta an toàn. Rốt cuộc, ta vẫn bị lừa. Ai nói bản vương lừa dối? Trương Tề. Trương Tề. Có vẻ như tướng quân đánh giá cao ngươi, nghĩ rằng ngươi sẽ huy động quân đội. Không ngờ ngươi lại quay về để chết. Ta có một đối thủ ngu như lợn, thực sự không thể hiện được đẳng cấp của bản vương này chút nào. Ngươi thực sự nghĩ rằng ngươi đã thắng sao? Đương nhiên, toàn bộ cung điện nằm trong tay ta. Giết người còn dễ hơn cả giết một con kiến. Đáng lẽ ngươi không nên đến. Nếu đến, chấm không có hy vọng. Bây giờ ngươi đã ở đây, không còn ai để điều động nữa.
Cháu gái ngoan. Chào Ngọc Ấn. Bản vương lên ngôi, ta có thể đảm bảo cho người vinh hoa phú quý. Nếu để ta tìm Ngọc Ấn, cả hai sẽ chết không có chỗ chôn. Dù sao thì ngươi cũng là họ Chu. Đưa cho ngươi, tại sao lại không? Ngươi phải để hắn đi. Để hắn đi. Để hắn đi sao? Không thể được. Bản vương phải dùng đầu hắn để chứng minh tính hợp pháp của việc này. Sao có thể thả hắn đi được? Vậy ngươi giết chúng ta đi. Ta thả chết cũng không đưa Ngọc Ấn cho ngươi. Ngươi là một đại gian thần tạo phản. Vậy thì ta sẽ cho cô thấy Giang Sơn ta còn có được, một Ngọc Ấn sao không có được. Ta nói với thiên hạ, bệ hạ bị đại gian thần Trương Tể giết chết. May là ta đã lật ngược tình thế. Chỉ như vậy, Đại Chu mới vượt qua cơn khủng hoảng một cách suôn sẻ. Chu Biêu, ngươi thực sự cho rằng bản vương đến đây để chết sao? Đội đặc nhiệm nhà C21 đâu? Họ trốn ở đây khi nào? Sao ta không biết? Bệ hạ, ta là một đại gian thần, sao ta có thể cho bệ hạ biết trước được? Dám đấu với Chu Biêu ta chỉ có một vài người. Chỉ là châu chấu đá xe thôi. Vậy sao? Đó là đội đặc vụ rồng, tiêu diệt phản loạn. Ai trái lệnh, giết không tha. Đó là vũ khí gì? Ngươi không xứng đáng được biết. Trương Tề, ngay cả khi người giết ta, người nghĩ mình thắng sao? Bản vương chết, 200.000 quân trong tay sẽ lập tức đầu hàng Bắc Lương. Khi thời cơ đến, Bắc Lương sẽ tấn công. Số phận của người sẽ bị thảm hơn ta nhiều. Trương Tề, ta đã nghĩ chúng ta thực sự sẽ chết. Chúng ta còn chưa chia tiền. Sao ta chết được? Ngoại trừ đội đặc vụ này, người đã sắp xếp bao nhiêu người cạnh ta? Đây là bí mật nhỏ của ta. Ta không nói được. Là Chu Biêu nhờ ngươi đến đón bổn công chúa phải không? Đi gì? Ngươi không xứng. Đi nói với Chu Biêu, nói đích thân hắn đến. Nếu không có công nhận của Tề quốc, Hoàng đế Đại Chu tuyệt đối không thể ngồi yên. Công chúa thất vọng rồi. Chu Biêu không đến được. Người đến là bản vương. Cô vẫn chưa làm vợ ta, sao ta có thể chết được? Không thể nào, đừng mong chạy trốn. Bản vương đã nói rồi, giờ Chu Biêu đã chết, cô không còn hy vọng nữa. Chu Biêu đúng là tên phế vật. Tại sao cô khóc? Sao cô phải buồn đến thế? Ta là sứ giả, ngươi đã lừa ta mấy lần liên tiếp mà không nói cho ta biết. Giết cấp phó của ta, ngươi muốn ta giải thích điều đó với phụ hoàng ta thế nào? Vậy thì đừng quay lại. Ngươi muốn làm gì? Cho cô một lý do để không quay lại. Lý do gì? Làm nữ nhân của bản vương. Sau 3 ngày rồi nhiếp chính không lên thượng triều. Bẩm bệ hạ, ta bị ốm. Rốt cuộc thì là bị bệnh hay là bị công chúa Tề quốc ở bên, không có thời gian lo việc nước. Bệ hạ nói vậy là sai rồi. Bản vương và công chúa Tề quốc đang bàn chuyện quốc sự. Được rồi, bắt đầu từ hôm nay, người cũng đến và thảo luận với trẫm. Giống như công chúa Tề quốc, ít nhất đến canh 3 mới được nghỉ ngơi. Được thôi, thích thì chiều. Báo. Bệ hạ, 100.000 kỵ binh của Bắc Lương cùng 200.000 quân của Chu Biêu đã hợp nhất, đang tiến đánh Đại Chu chúng ta. Có vẻ như ta không thể bàn chuyện quốc gia với bệ hạ được nữa. Truyền lệnh của bản vương, đội quân súng Hỏa Mai và công chúa Tề quốc đồng hành cùng ta trong trận đánh này. Sao lại là công chúa Tề quốc? Cái đó làm con tin, sợ là Tề quốc lên đánh chúng ta. Vô lý. Trẫm đã quyết định đích thân ra trận cùng ngươi.